Ngư dân Lý Hữu Trọng sinh về năm 1996. Tình cờ có được hệ thống tình báo Mỹ ước. Quỹ đạo cuộc đời từ đây thay đổi, mở ra một hành trình cuộc đời đầy huyền thoại. Sao trong đầu mình lại có một dòng chữ nhỏ thế này? Đây là hệ thống tình báo gì vậy? Lý Hữu, nắng rọi đến mông rồi còn nằm ườn trên giường. Mặt trời sắp xuống núi đến nơi rồi. Con định ấp trứng hay muốn tu thành tiên hả? Đứa nào dám đánh tôi? Đứa nào dám đánh con à? Bà già này dám đánh con đấy. Ngủ, suốt ngày chỉ biết có ngủ. Lười đánh cá sắp mục hết cả rồi kìa. Con định để cả nhà hút nước biển mà sống qua ngày hả? Mau bỏ dậy cho mẹ. Dương Tú bụng mang dạ chửa, đã dậy sớm theo mẹ đi thảo hải từ lâu rồi. Con thì hay rồi, nằm ườn ra giường làm ông tướng. Hôm nay không đánh con một trận thì mẹ không mang họ Vương. Mẹ, con còn biết gọi mẹ à? Năm nay đã 22 tuổi rồi. Sắp làm cha người ta đến nơi rồi. Trong túi không có nổi xu nào thì sao mà được. Chuyện lần trước lỗ thì cũng lỗ rồi. Con người ta phải vấp ngã mới khôn ra được. Quan trọng là không được lười biếng. Con mà lời là Dương Tú phải khổ theo con đấy. Chẳng biết phải ăn nói sao với bên thông gia. Mặt mũi mẹ với cha con cũng chẳng còn. Lý Hữu trong cơn mơ màng cuối cùng cũng hiểu ra mình đã trọng sinh. Mẹ, hôm nay là ngày mấy rồi mẹ? Ha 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 ha. Con đúng là nằm ườn ra làm ông tướng thật rồi. Ngủ đến lú lẫn rồi hả? Ngày mùng 9 tháng 6. Mau dậy ra bến tàu xem có ai thuê làm việc không. Đi thì phải nói năng cho tử tế. Số tiền con nợ, mẹ với cha đã trả cho người ta rồi. Biết thế mẹ đã chẳng cho con đi học nhiều làm gì. Chữ nghĩa học chẳng tới đâu. Tâm trí thì treo ngược. Tôi lớn rồi cũng chỉ mang cái kiếp làm thuê cu ly thôi. Đợi cha con về thì theo ông ấy ra khơi kiếm ít tiền. Mẹ đi trước đây. Dương Tú với chị dâu con vẫn đang ngoài bãi biển đấy. Lý Hữu nhớ lại khoảng 4 tháng trước, chính phủ ra sức tuyên truyền nuôi trồng bãi bồi. Anh đã vay 300 tệ của Lý Minh Hoa cùng thôn. Hừng hực khí thế bắt tay vào làm. Một tuần trước, một trận bão đã phá hủy khu nuôi trồng bãi bồi của anh ấy. Vợ của Lý Minh Hoa không biết nghe được tin này từ đâu. Sáng hôm qua đã kéo Lý Minh Hoa đến chặn cửa đòi tiền. Cuối cùng vẫn có người đi báo cho Vương Tam Muội. Vương Tam Muội đến trả hết nợ cho hai vợ chồng họ. Nuôi trồng thất bại nên anh theo cha và anh cả học đánh cá. Lúc này thứ có ích nhất với mình chính là con cá đó. Thông tin, phía đông nam Tiểu Sa Tiều, vũng nước thứ 5 sau khi thủy triều rút hôm nay, có một con đại hoàng ngư đang trốn dưới đáy vũng. Gợi ý nên bắt lên. Nói là làm. Lý Hữu, đầu tiên anh đến một điểm thu mua hải sản gần bến tàu. Chú Hữu Tài, cháu bàn với chú chuyện này. Chú có thể cho cháu mượn máy bơm với cái ống cao su được không? Chiều nay tôi cần dùng, nhớ trả sớm đấy nhé. Dạ vâng chú Hữu Tài, cháu dùng một lát thôi, đảm bảo không làm lỡ việc của chú. Anh Tú, lượng được nhiều không? Sao anh lại tới đây? Tối qua chẳng phải còn cứng miệng. Nói chết cũng không ra bãi bồi lượn ve chai sao? Anh vác cái thứ này tới làm gì? Sáng ra bị mẹ gọi dậy sớm, anh lượn một vòng ngoài bến tàu. Không có việc gì làm thêm, nghĩ không thể đi không công, nên ra bãi biển xem có tìm được món gì ngon không. Nhưng cũng đâu cần cái ống to thế này. Tìm đồ xịn thì đương nhiên phải dùng hàng khủng rồi. Anh tính ra phía Tiểu Sa Tiều tát vũng nước. Tát vũng nước á? Anh còn chẳng mang máy bơm theo thì tát kiểu gì? Ống không mà cũng ra nước được sao? Em cứ chờ mà xem. Bên đó đá trơn lắm. Em đang mang thai đi đứng bất tiện, đừng đi theo anh. Cứ ở đây đợi đi. Biết đâu anh lại kiếm được con hàng to đấy. Được rồi, vậy anh cẩn thận nhé. Tí nữa em gọi là phải về đấy. Con phải về nấu cơm nữa, anh biết rồi. Chú ơi, chú vác cái ống to thế này để làm gì vậy? Thằng danh này, bộ ngày nào mày cũng giúp nhà kiếm tiền à? Chú ơi, cháu có kiếm được tiền đâu. Lý Lâm Ngạn, chú của cháu bảo là cháu đen như hòn than ấy. Mới có tháng 6 thôi mà. Mấy đứa nghịch ngợm tụi bay đã thành ra thế này rồi. Phơi nắng đến mức đen nhẻm như mấy ông Tây trong phim nước ngoài vậy. Chú vẫn chưa nói cho cháu biết. Cái ống này rốt cuộc dùng để làm gì? Tát vũng nước chứ gì. Không thì còn làm gì được nữa. Anh Hữu, cậu chưa tỉnh ngủ hả? Chỉ cầm mỗi cái ống mà máy móc chẳng thấy đâu. Thì tát nước kiểu gì? Đúng đó, đến cái bóng của máy bơm còn chẳng thấy. Tôi thấy cậu đúng là đang làm chuyện bao đồng. Giải tán thôi, giải tán. Cho dù cậu ta có tát vũng thiệt thì cũng chẳng có gì đáng xem. Trước đây đâu phải chưa có ai tát vũng. Thì mò được đồ gì tốt chứ? Cùng lắm là mấy con qua nhỏ với mấy con ốc thôi.
Thôi cứ lo đào thêm ít ngao đi cho xong. Con phải về nhà nấu cơm nữa. Mấy bà thím mỗi người một câu bàn tán, cảm thấy chẳng có gì thú vị, rồi dần dần tản ra đi làm việc của mình. Lý Hưu cũng chẳng quan tâm, đặt ống nước trên vai xuống, bắt đầu quan sát kỹ vũng nước này. Anh Hữu, thôi bỏ đi. Ngày thứ hai sau khi bão tan, Vương Hữu Tài đã dẫn người đến đây tát vũng này rồi. Làm hùng hục cả buổi mà chỉ bắt được mấy con bạch tuộc với vài con ốc. Số hải sản bắt được đó còn chẳng đủ tiền dầu. Anh Hữu, chú Tài nói họ đã từng tát vũng này rồi. Chuyện khi nào thế? Vào ngày thứ hai sau khi bão đi qua, mấy người họ chọn đúng hai cái vũng lớn để thử lưới. Căn bản là chẳng có hàng gì đâu. Anh Hữu, cậu đừng tốn công vô ích nữa. Chỗ này chẳng có đồ gì tốt đâu. Đừng để đến lúc đó lại vừa tốn công vừa tốn sức. Hà Đông cũng đáp lời. Lâm Ngạn, cầm hộ chú cái này. Nói xong liền bước xuống vũng nước. Cậu dìm hoàn toàn ống cao su xuống nước. Chờ ống đầy nước rồi liền gọi anh Cường. Anh Cường, lại đây giúp một tay. Cậu chặn đầu bên kia lại, tuyệt đối đừng để hở. Anh Cường tuy thấy không đáng tin lắm, nhưng vẫn ngồi xổm xuống, dùng tay bịt chặt đầu ống nước lộ ra bên ngoài. Lý Hữu thì ở trong vũng, cũng dùng tay bịt chặt. Đầu ống đang chìm trong nước, chuẩn bị kéo mạnh ra ngoài. Anh Cường tay trái bịt miệng ống, tay phải đột ngột xoay ống nước ra phía ngoài. Chỉ nghe tiếng ao một cái, nước trong vũng theo đường ống cao su đã đổ đầy nước, bị một lực hút kéo ra ngoài, chảy ào xuống bãi bồi thấp hơn. Nước ra rồi, nước ra rồi. Chú ơi, chú giỏi quá. Trời ơi, thần thánh thật. Anh Hữu, chuyện này là sao? Không có máy móc mà sao nước tự chảy ra được vậy? Anh Cường à, trong sách tự có vàng mà. Mấy năm đèn sách của tôi không uổng phí đâu. Cái danh mọt sách này cũng không phải để các ông gọi xung đâu. Anh Hữu, ông bảo dưới này có hàng ngon thật không? Tôi cũng không biết nữa. Chỉ là hôm nay rảnh rỗi quá, ở bến tàu lại chẳng tìm được hàng, nên tìm đại cái vũng này thử xem. Có hàng hay không thì chỉ có trời mới biết. Anh vừa dứt lời, định vươn vai nghỉ một lát, đột nhiên cảm thấy bắp chân bị một thứ gì đó trơn trượt quẹt trúng. Ôi trời, cái bóng to quá. Đâu rồi, cá ở đâu rồi? Sao tôi không thấy gì nhỉ? Anh Hữu, tôi thấy nước còn chưa tới nửa mét nữa. Hay là ông lên đây nghỉ một lát đi, đợi nước trong lại chút, hoặc là tát thêm tí nữa. Phải nước đục mới dễ bắt cá chứ. Vậy hay là để tôi xuống thay ông một lúc nhé. Cá lớn, con cá to quá. Mẹ ơi, thím ơi, bà nội ơi, mau đến đây. Chú Hút bắt được con cá lớn rồi. Một con cá siêu to luôn. Vương Tam Muội đang đi biển ở bãi bờ phía xa. Bà loáng thoáng nghe thấy tiếng bắt được cá lớn. Vừa nghe là tiếng cháu nội mình hét, vội vàng xách cái xô gọi cả con dâu cả, rồi chạy ngay về phía có tiếng gọi. Ha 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 ha, anh Hữu. Là cá đại hoàng ngư. Đúng là cá đại hoàng ngư rồi. Lý Hữu sợ cá đại hoàng ngư va chạm trong xô làm hỏng vảy, khiến giá cả bị ảnh hưởng, nên đưa ngay cái xô cho anh Cường, rồi cởi phăng áo ra, sau đó dùng lớp áo mềm mại cẩn thận bọc con cá đại hoàng ngư lại, rồi ôm chặt vào lòng. Đúng là số hưởng mà. Chỉ tùy tiện chọn một vũng nước để tát, vậy mà cũng bắt được cá đại hoàng ngư. Mẹ, thím ơi, bà nội ơi, mọi người nhanh chân lên. Chú con bắt được cá đại hoàng ngư rồi. Một con cá đại hoàng ngư to lắm luôn. Cá đại hoàng ngư đâu rồi? Mau cho tôi xem với. Đang được Lý Hữu ôm trong lòng kìa. Trời đất ơi, con to thế này chắc cũng phải hơn 3 cân đấy nhỉ. Lý Hữu hôm nay vừa bẫm rồi. Ủa? Sao con cá đại hoàng ngư này không có màu vàng kim? Trông nó cứ trắng nhợt thế này, ông. Biết cái gì chứ? Cá đại hoàng ngư ban ngày bị mặt trời chiếu vào, màu sắc sẽ bị nhạt đi, nhìn qua cứ như màu trắng bạc vậy. Đợi đến khi vào chỗ tối hoặc xuống nước thì sắc vàng mới hiện rõ ra. Con cá này không sai được đâu. Vừa nói, Vương Tam Muội vừa dẫn Dương Tú và chị dâu thở hổn hển chạy tới. Họ gạt đám đông chen vào, liền nhìn thấy ngay ở giữa vòng vây là con trai đang ôm con cá đại hoàng ngư. Vợ ơi, xem này, vận may tốt thật. Anh bắt được một con cá đại hoàng ngư rồi. Em với mẹ và chị dâu mau mang sang nhà chú Hữu Tài bán đi. Trời ơi, đúng là cá đại hoàng ngư thật này. Con to thế này thì bán được bao nhiêu tiền nhỉ? Vương Tam Muội cẩn thận đỡ lấy con cá từ tay Lý Hữu rồi ước lượng cân nặng. Con không về cùng chúng mẹ sao? Con không về đâu. Nước trong vũng này sắp cạn rồi, biết đâu bên dưới vẫn còn thứ gì đó. Con với Lâm Ngạn ở lại đây tát cạn nước, xem có nhặt nhạnh thêm được gì không.
Được, Dương Tú cười không khép được miệng. Nhanh tay đón lấy cái thùng không từ tay Lý Lâm Ngạn, rồi lại đem phần của mình và mẹ chồng chút hết số nghêu trong chậu vào thùng của chị dâu, để dành thùng không cho bọn Lý Hữu dùng. Hôm nay vận may của con tới rồi đấy. Cứ ở lại tiểu xa tiểu này tìm thêm xem sao. Biết đâu lại còn vớ được món khác nữa. Vẫn còn sớm mà. Nếu con không muốn tìm thì tắt thêm vũng nước nữa xem sao cũng được. Dù sao hôm nay con cũng không đi làm. Tam muội à, tiểu xa tiểu này làm gì ngày nào cũng có hàng ngon. Có phải nghêu trên bãi cát đâu. Mà muốn đào là có ngay được đâu chứ. Hôm nay là chúng mình làm mới được một con thế này. Đâu phải ngày nào cũng có. Đi, xe ra một bên. Ông cứ ở đây mà tìm tiếp đi. Giờ mà có về thì ông cũng chỉ ngủ nướng thôi. Nói xong Vương Tam muội liền dẫn hai con dâu bưng lấy con đại hoàng ngư cực kỳ thu hút ánh nhìn, hớn hở đi về phía điểm thu mua hải sản. Tin Lý Hữu bắt được con đại hoàng ngư hơn 3 cân, nhanh chóng lan khắp cả bến tàu. Không ít người nuôi hy vọng cũng chạy đi tát vũng, nhưng tuyệt nhiên chẳng có ai bắt được gì. Anh Cường, trong vũng còn gì nữa không? Anh nhìn xem, anh Hữu. Vũng này là do cậu tát cạn. Đồ bên trong đương nhiên đều là của cậu. Tôi sao có thể lấy đồ của cậu được? Tôi không có ý đó. Anh ở đây giúp tôi cả buổi trời, mà thùng của mình vẫn đang trống không. Tôi thấy trong lòng cũng không đành. Hay là thế này đi, anh ra gần đây, chọn một vũng nước anh thấy có triển vọng. Tôi dùng ống này giúp anh hút cạn nước thử xem. Thế này thì ngại quá đi. Dù sao giờ tôi cũng không cần hút tiếp. Số nước còn lại tôi phải dùng thùng để dưỡng cá. Ống nước để không cũng lãng phí. Anh cứ đi chọn một cái đi, tôi giúp anh. Coi như cảm ơn anh lúc này đã giúp một tay. Vậy thì làm phiền cậu quá, anh Hữu. Anh Cường không từ chối nữa, hớn hở đi chọn vũng nước. Đợi anh Cường chọn xong, Lý Hữu lại làm theo cách cũ, dùng nguyên lý xi đến phòng bắt đầu giúp anh ta hút nước, để anh Cường tự trồng ống nước. Lý Hữu quay lại vũng nước sắp cạn của mình, tiếp tục khom lưng múc nước ra ngoài, lại hy hục thêm hơn 20 phút nữa. Cuối cùng đầy vũng cũng lộ ra gần hết, chỉ còn vài chỗ chúng là nước còn đọng lại. Chú ơi, có cá lớn, vừa có một con chạy qua kìa. Cá mú, chú ơi, là cá mú xanh. Nó chui vào dưới tảng đá lớn kia rồi. Chú ơi, đúng là cá mú xanh thật rồi. Cháu không nhìn lầm đâu, để cháu xuống bắt cùng chú nhé. Cháu nghĩ gì thế? Nhìn thấy không, đây là gai trên lưng cá mú đà, có độc đấy. Bị đâm một phát là vừa đau vừa tê luôn. Nếu không cẩn thận bị đâm trúng là chỉ có nước ngồi khóc thôi. Ngoan ngoãn ở trên đó đi. Chú bắt được gì thì cháu chỉ việc cho vào thùng là được. Anh ha ha. Khi vũng nước của mình đã vét gần xong, bên phía anh Cường cũng đã tát được hơn nửa. Cậu ấy đang khom lưng cầm thùng chiến đấu. Anh Cường, tôi đưa Lâm Ngạn về trước đây. Bên này tôi lại bắt được một con cá mú xanh nhỏ, phải mau chóng đưa đến điểm thu mua, để nó hẹo là mất giá lắm. Bên ông sao rồi? Được rồi, ông về trước đi. Vận may của tôi cũng khá ổn. Không thấy cá mú nhưng được 2 con quà xanh. Kích thước không hề nhỏ đâu. Được đấy, vậy gặp sau nhé. Lâm Ngạn, lát nữa bán cá xong, cháu muốn ăn quà vật gì? Chú Út bao cháu. Dưới 2 tệ thì cứ chọn thoải mái. Thật không hả chú Út? Thật mà, chú đã lừa cháu bao giờ chưa? Huê, chú Út là số 1 thiên hạ. Chú Hữu Tài có đó không? Có ai không? Có người đến này. Ồ, cá mú xanh à? 10 tệ 1 cân, tôi lấy. Chú Hữu Tài, chú coi cháu là kẻ ngốc hả? 10 tệ mà đòi thu mua cá mú xanh. Đừng tưởng cháu không biết giá thị trường. Con cá mú xanh này chú bán sang từ lầu Phúc Thái trên trấn, ít nhất cũng phải 20 tệ 1 cân. Con này của cháu vẫn còn sống đấy. Biết đâu còn bán được giá cao hơn. Nếu không phải cháu chỉ có một con, ngại phiền phức, cháu tự mang đến từ lầu Phúc Thái bán luôn. Ái cha, xem kìa, nãy chú nhìn không kỹ, cứ tưởng là cá khác, hóa ra là cá mú xanh. Vậy 15 tệ 1 cân thấy thế nào? 20 tệ, thiếu một xu cháu cũng không bán. Thanh niên ơi, giá thu mua làm gì có cao thế này? Giá này chú không thu nổi đâu. Cháu tự nghĩ cách mà đi bán đi. Nói xong ông ấy định quay người vào nhà. Lý Hữu cũng không hề hoảng, cúi người nhắc cái xô lên ngay. Thôi bỏ đi, dù sao chỗ này tới từ lầu Phúc Thái cũng không xa mấy. Cháu đi thêm hơn 20 phút nữa thôi. Tự mang đi bán còn kiếm thêm được mấy đồng. Này chàng trai, cháu không hiểu quy luật thị trường sao? 20 tệ thực sự quá cao rồi. Chú thu về còn phải nuôi, rủi ro lắm, hay là thế này? Mỗi bên lùi một bước, 18 tệ chú thu, cháu không lỗ đâu.
Chú cũng kiếm được chút đỉnh, thấy sao? Được, chốt giá 18 tệ một cân. Thì thật, nãy chẳng phải bảo thiếu một xu cũng không bán sao? Thằng nhóc này tâm cờ cũng gớm thật đấy. Y hệt như cha cháu vậy. Toàn là những kẻ đáng gờm. Chú Hữu Tài, cháu là người làm ăn chân chính, gừng càng già càng cay mà. Lại đây, nhìn cho kỹ, 1 cân 8 lạng. Đến lúc đó đừng có gào lên là chú cân thiếu đấy. Dạ, chú Hữu Tài cân thì cháu yên tâm. 1 cân 8 lạng, giá 18 tệ là 32 tệ 4 hào. Làm tròn cho cháu luôn. 32 tệ 5 hào nhé. Được, mấy món lặt vặt này có bán không? Bán chứ, tất nhiên là bán rồi. Vậy được, để chú lựa. Cái nào thu được chú lấy hết. Cuối cùng mớ cá vụn này lại mang về cho Lý Hữu thêm 5 tệ 5 hào thu nhập. Cá mù xanh 32 tệ rưỡi cộng 5 tệ rưỡi là tổng 38 tệ. Đừng bảo chú keo kiệt nhé. Thêm cho cháu 1 hào nữa là 38 tệ 1. Ái cha, không đủ tiền lẻ rồi. Thôi chốt 38 tệ tròn. Bước ra khỏi sân nhà Vương Hữu Tài, Tiểu Than Cầu bỗng kéo kéo vạt áo Lý Hữu. Nhìn chú chằm chằm đầy mong đợi, định nói rồi lại thôi. Nói đi, có chuyện gì vậy cháu? Thì là cho 2 tệ đó. Lần này cháu chỉ dùng 1 tệ mua đồ ăn vặt được không chú? 1 tệ còn lại chú để lần sau đưa cháu có được không? Thằng bé thực ra có chút sợ. Tiêu hết 2 tệ mua đồ ăn vặt một lúc, về nhà mà để mẹ nó biết được, chắc chắn là không tránh khỏi một trận tơi bời. Chú tưởng chuyện gì to tát? Này, đã bảo cho cháu là của cháu. Cháu muốn tiêu hết một lần hay chia ra? Đều tùy cháu cả, tiền này là của cháu rồi. À, chú là số 1 thiên hạ. Số 1 luôn, Tiểu Than Cầu mừng rỡ. Định lao thẳng về phía tiệm tạp hóa trong thôn. Anh sực nhớ ra điều gì đó, liền gọi thằng bé lại, dẫn nó đến cửa hàng Bắc Doanh gần bến tàu trước. Ở trong cửa hàng, Lý Hữu mua dầu muối mắm muối và các gia vị cần thiết. Lại mua thêm một tảng thịt ba chỉ, hơn 1 ký. Lúc xách túi lớn túi nhỏ về đến nhà, Dương Tú đang bận rộn chuẩn bị cơm tối. Mua ít gia vị là được rồi. Anh mua thịt ba chỉ làm gì chứ? Đắt lắm đấy. Hôm qua mẹ mới mang cho mình một miếng thịt muối mà. Mau tranh thủ lúc cửa hàng chưa đóng. Anh đem thịt đi trả lại đi. Trả cái gì mà trả? Hôm nay vận may đến, anh cũng kiếm được một khoản khá. Chỗ thịt này coi như để tầm bổ cho vợ của anh. Tối nay chúng ta thêm món. Nhiều tiền thế này anh lấy ở đâu ra? Chẳng phải chỉ có một con đại hoàng ngư thôi sao? Sau khi mọi người đi rồi, anh và Tiểu Than Cầu lại vét sạch cái vũng nước đó. Ngoài cả mù xanh, còn mò được không ít, ốc và qua bán được tiền. Mấy thứ bán được anh đều bán cho chú Hữu Tài rồi. Còn lại ít cá tạp qua nhỏ không đáng tiền. Anh bảo Tiểu Than Cầu mang về bên nhà nội rồi. Bên đó đông người, nấu một nồi canh cũng tốt. Anh đấy, làm chú kiểu gì không biết. Sao cứ thích đặt biệt danh cho cháu thế? Cái gì mà Tiểu Than Cầu? Nghe tệ chết đi được. Thằng Ngạn theo anh bận rộn cả sáng, anh không bạc đãi nó đấy chứ. Làm gì có chuyện đó, em còn không hiểu anh sao? Anh chưa bao giờ keo kiệt với thằng cháu này cả. Tiền tiêu vặt đã hứa với nó, anh đưa không thiếu một xu. Vậy thì tốt, số tiền này anh cứ giữ lấy. Đàn ông trong người không thể không có chút tiền phòng thân. Đừng tiêu xài hoang phí là được. Mê mâng, anh biết rồi. Hoàng hôn trên biển đã lặn hẳn xuống mặt nước. Ở bến tàu, Lý Hữu ngó nghiêng ngoài đám đông một lúc, vẫn chưa thấy bóng dáng cha Lý Quang Hạo và con tàu đánh cá quen thuộc của anh cả Lý Vĩ. Chú ơi, chiều nay cháu câu được khá nhiều cá mú đá ở chỗ Tiểu Sa Tiều. Chẳng phải thím đang mang thai em trai sao? Cháu nghe mẹ nói loại cá này nấu canh cực kỳ ngọt. Có muốn mang về cho thím tẩm bổ không à? Lâm Ngạn, dây câu này cháu lấy ở đâu ra thế? Cháu nhặt được bên bờ biển đó. Nó quấn trên một khúc gỗ mục. Cháu thấy còn dùng được nên nhặt về. Còn cần câu là ông nội làm cho cháu. Chắc chắn lắm luôn. Thím ơi, cháu mang cả đến cho thím đây. Lâm Ngạn ăn cơm tối chưa? Tàu của ông nội với cha cháu đã về chưa? Cháu về xem rồi. Vẫn chưa về à? Bà nội với mẹ cháu vẫn đang đợi ngoài bến tàu. Thím xem này, đây là cá mú đá cháu câu được chiều nay. Béo lắm luôn, để thím nấu canh tầm bổ nhé. Ái cha, Lâm Ngạn nhà mình giỏi quá. Cảm ơn cháu nhé, cá cứ để đây. Lát nữa thím sẽ dọn dẹp.
Cháu chưa ăn cơm đúng không? Nhà vẫn còn cơm canh. Cháu cứ ăn ở đây trước đi. Để thím bảo chú cháu ra bến tàu báo với mẹ cháu một tiếng. Sẵn tiện xem ông nội họ đã về chưa. Dạ, cảm ơn thím. Tiểu Than Cầu cũng chẳng khách sáo, quen cửa quen nẻo chạy tọt vào bếp tìm đồ ăn. Sắp xếp cho Lâm Ngạn xong, Dương Tú đi ra sân. Thấy Lý Hưu vẫn đang cầm cái cần cấu trúc đó, lật đi lật lại ngắm nghía. Anh Hữu, Lâm Ngạn ăn tối ở nhà mình rồi. Anh chịu khó chạy ra bến tàu một chuyến, báo cho chị dâu một tiếng nhé. Đừng để chị ấy sốt ruột. Sẵn tiện xem thuyền của cha và anh cả đã về chưa. Nếu về rồi thì giúp một tay. Vâng, con đi ngay đây. Đợi đến khi trời tối hẳn, trên bến tàu đèn đuốc sáng trưng, tiếng người náo nhiệt. Ba người Lý Hữu, chị dâu và bà Vương Tam Muội mới nhìn thấy con thuyền gỗ quen thuộc từ xa, đang từ từ tiến vào bến tàu. Thuyền cập bến, bắc cầu xong xuôi. Ba người Lý Hữu vội vàng bước tới bậc thềm bên bến tàu, chuẩn bị phụ việc. Chờ khi toàn bộ hải sản được bốc lên, mọi người xếp mấy giỏ cá lên xe kéo đến điểm thu mua của chú Vương Hữu Tài. Tú ơi, sao vậy? Chuyện gì mà vội thế? Anh hỏi em con đại hoàng ngư chiều nay bán được bao nhiêu tiền? Anh hỏi chuyện này làm gì? Lại đang tính toán gì nữa đây? Anh muốn mua thuyền. Mua thuyền? Thuyền mà anh nói mua là mua được ngay sao? Cho dù là một chiếc tàu lưới kéo cũ thì cũng phải tốn cả vạn tệ. Chúng ta lấy đâu ra nhiều tiền thế? Không phải tàu lưới kéo, là thuyền tam bản, loại dài tầm 6-7 mét đấy. Hồi sáng anh nghe người ta nói, ông chủ Lưu ở xưởng sửa chữa tàu thuyền trên trấn vừa sửa xong một chiếc thuyền tam bản, tân trang lại khá ổn, chỉ cần vài trăm tệ là rước về được. Dù có là vài trăm tệ, nhưng anh biết chèo không? Với tay cán của anh thì chẳng cần chèo đâu. Có thể chi thêm 200-300 tệ chỗ ông chủ Lưu, lắp thêm một cái máy đùi tôm 12 mã lực cũ. Như thế là thành một chiếc thuyền máy rồi. Dùng máy chạy thuyền, tính cả tiền máy móc vào, cao lắm là 1.000 tệ. Hesi, nhưng tiền vẫn không đủ mà. Toàn bộ gia sản nhà mình đều ở đây cả rồi. Em đếm đi đếm lại mấy lần rồi, tổng cộng có 536 tệ. Nhưng so với 1.000 tệ thì còn thiếu xa lắm. Chỗ anh còn hơn 30 tệ nữa, cộng lại là được 570 tệ rồi. Số còn lại anh tính đi mượn cha một ít. Lần này con định mua thuyền là muốn đàng hoàng ra khơi làm ăn, chứ không phải mấy cái trò nuôi trồng viển vông kia. Con tin cha sẽ thấu hiểu và đồng ý thôi. Được rồi nè, em đi cùng anh. Lỡ cha có hỏi thì em còn nói giúp anh vài lời. Hai vợ chồng ôm chiếc hộp sắt nhỏ đựng tiền, quay lại nhà cũ của cha mẹ. Lý Quang Hạo, Lý Vĩ và mọi người đều đã ăn tối xong, đang ngồi uống trà nghỉ ngơi ở gian chính. Lý Hưu lấy hết can đảm kể lại chuyện muốn mua thuyền tam bản một lượt. Con đã nghĩ kỹ chưa? Thật sự muốn mua thuyền sao? Không phải nhất thời hứng chí đấy chứ? Rồi dăm bữa nửa tháng lại bỏ dở giữa chừng. Cha, sao cha lại không tin con chứ? Chẳng lẽ con bỏ ra cả mấy trăm, cả ngàn tệ mua thuyền về, chỉ để bay ở đó cho đẹp thôi sao? Con thật sự muốn làm mà. Thằng Hữu hôm nay thật sự tiến bộ rồi. Ông chưa thấy đâu. Sáng nay nó vác ống nước đi tát vũng nước ngay bên phía tiểu sa tiểu ấy. Vậy mà bắt được một con đại hoàng ngư, nặng tới 3 cân 4 lạng đấy. Mang đến chỗ Hữu Tài bán được hơn 500 tệ lận. Thật sự vận may tốt vậy sao? Thật mà. Ông nội ơi là thật đó. Cháu tận mắt chứng kiến luôn. Chú Út đỉnh lắm ạ. Sau đó bọn cháu còn tát cạn vũng nước, lại bắt được một con cá mú xanh nữa. Chú Út còn mặc cả với ông Hữu Tài. Cuối cùng bán được hơn 30 tệ đấy. Cha, con thấy lần này thằng Hữu thật lòng muốn làm chiếc thuyền tam bản đó. Cơ hội hiếm có, cứ để chú ấy mua đi cha. Con sẽ hỗ trợ thằng Hữu 200 tệ. Phải đó cha, hiếm khi chú Út tự mình nghĩ thông suốt, muốn làm ăn chân chính. Vợ chồng con ủng hộ 200 tệ, con không có ý kiến gì. Cảm ơn anh cả. Cảm ơn chị dâu. Tốt, thế mới đúng chứ. Cả nhà là phải như vậy, phải giúp đỡ lẫn nhau, đồng lòng hiệp lực mới được. Nếu mọi người đã nói thế rồi, anh Hữu, hai vợ chồng con cũng chẳng có bao nhiêu tiền, góp 400 tệ là được rồi. Thằng Vĩ hỗ trợ con 200, chỗ còn lại cha với mẹ con lo. Cầm tiền rồi gọi cả Lý Vĩ và Lý Hữu đi. Tranh thủ lúc trăng sáng, đi thẳng ra phía rìa thị trấn, đến xưởng sửa chữa tàu thuyền của ông chủ Lưu.
Ông Lý, muộn thế này rồi. Có chuyện gì vậy? Ông Lưu, nghe nói ông vừa sửa xong một chiếc thuyền tam bản. Tôi muốn mua nó. Ông Lý, sao ông biết hay vậy? Thuyền này của tôi. Tôi vừa mới làm xong tất cả thôi. Tôi cũng chẳng biết cái thằng phá gia này nghe ngóng tin tức ở đâu nữa. Hasi, thằng danh nhà tôi ông cũng biết rồi đấy. Ha ha ha. Anh Hữu hả? Tôi có nghe danh rồi. Chàng trai này được đấy. Có ý chí, dám nghĩ dám làm. Chỉ là vận may hơi kém một chút thôi. Tất cả đều là cái số cả. Giờ thì tàu lớn nó cũng mua không nổi. Đành phải kiếm chiếc thuyền tam bản để tập tay nghề trước. Sau này có cơ hội rồi tính tiếp. Ông Lý, hai ta quen biết từ nhỏ. Quan hệ thân thiết không phải bàn, nhưng làm ăn ra làm ăn. Chiếc thuyền này tôi đã cất công sửa xong. Chắc chắn là phải kiếm lời một chút rồi. Cái này ông phải thông cảm cho tôi. Lão huynh, tôi hiểu mà. Giá bao nhiêu cứ tính bấy nhiêu. Ông cứ tính theo giá thị trường. Chúng tôi tuyệt đối không mặc cả đâu. Đã cần thiết thì tôi chắc chắn sẽ bớt cho. Chiếc thuyền tam bản này là đồ cũ, nhưng xương sống và ván thuyền tôi đều đã kiểm tra kỹ. Chỗ nào cần vá thì vá, chỗ nào cần thay thì thay. Giờ thì nó chắc chắn lắm. Dài hơn 7 mét. Tôi để ông giá chuẩn 700 tệ. Giá này ông đi nơi khác chắc chắn không tìm được đâu. Được, vậy cảm ơn lão huynh nhé. Nhưng thằng nhóc anh Hữu còn muốn lắp thêm một cái máy đuôi tôm. Loại 12 mã lực là đủ dùng rồi. Máy dầu đi sân thì dễ thôi. Máy dầu trường xài 12 mã lực. Chỗ tôi có sẵn hàng cũ đây. Hiệu năng vẫn còn tốt lắm. Cộng thêm trục đuôi, cánh quạt, bệ máy và mấy thứ phụ kiện này nọ lắp xong xuôi hết. Tổng cộng tính ông 1.000 tệ. Giờ tôi lắp cho các ông luôn. Các ông cứ thế mà lái về. Được, vậy ngay tối nay đi. Vất vả cho lão huynh quá. Chúng tôi sẽ phụ ông một tay. Ba cha con cùng với Lưu Thế Hỷ bắt đầu bận rộn dưới ánh đèn vàng mờ ảo của xưởng sửa chữa. Làm việc liên tục đến hơn 12 giờ đêm. Chiếc máy đuôi tôm đi sân 12 mã lực cũ đó mới được lắp chắc chắn vào đuôi chiếc thuyền tam bản. Kiếp trước, cuối cùng anh vẫn trở thành một ngư dân thực thụ, lênh đênh trên biển suốt mấy chục năm trời. Cha Lý Quang Hạo và mẹ Vương Tà Muội nuôi nấng tổng cộng 4 người con. Anh cả Lý Vĩ giống cha, ít nói nhưng sống rất thực thà, lúc nào cũng chăm sóc cho các em. Chị hai Lý Lệ hồi trẻ đã đi lính hải quân, cụ thể ở đâu thì gia đình cũng không rõ. Chị ba Lý Vinh năm kia đã gả sang xã bên cạnh. Anh rể Trần Văn Minh còn là bạn học cấp 3 với anh. Anh Hữu, thần thờ cái gì thế hả? Sao thế bố? Nghĩ gì vậy? Nhân lúc bố với anh cả còn ở trên thuyền, con tự qua đây thử lái xem sao. Sáng sớm mai là chúng ta phải ra khơi rồi. Không có thời gian kèm con tập đâu. Dạ vâng. Con thuyền nhỏ neo dưới bóng cây bên bến tàu. Lý Vĩ nhảy lên bờ trước, dùng dây thừng buộc chặt thuyền lại. Lúc này ba cha con mới kéo theo sự mệt mỏi nhưng bước chân đầy thỏa mãn, cùng nhau đi bộ về nhà. Ở nhà vẫn còn dư một tấm lưới dê, cũng có vài cái lồng bẫy tôm và qua. Chỉ là lưới lồng không nhiều, chỉ có một bộ. Ngày mai con cứ mang mấy thứ này ra biển thử trước. Số lưới còn lại cha sẽ bảo mẹ con mang đến, để em Tú ở nhà tranh thủ đan cho xong. Đồ nghề đi biển phải chuẩn bị cho đầy đủ. Con biết rồi ạ. Cha này, cha cũng chẳng lải nhải nhiều nữa. Nói nhiều con lại thấy phiền. Nếu con đã hạ quyết tâm đi đánh cá thì hãy làm cho ra hồn ra cốt. Đừng có hứng thú được 3 ngày rồi lại bỏ dở. Cha yên tâm đi, lần này con nhất định sẽ làm tốt. Sao anh về muộn thế? Tối nay anh lắp xong cái máy dầu rồi. Vừa mới chạy thử xong. Sáng mai anh có thể lái nó ra khơi được rồi. Lý Hữu tự nhiên đưa tay ôm vợ vào lòng. Hương thơm dịu nhẹ trên người cô ấy thoảng qua đầu mũi. Đừng quậy nữa, ngủ đi anh. Anh biết rồi, anh chỉ ôm một cái thôi. Chẳng làm gì cả, lần nào anh cũng nói thế. Ngủ sớm đi, mai anh còn phải dậy sớm ra khơi. Em cũng phải dậy sớm chuẩn bị đồ cho anh nữa. Ngủ cho ngon để nạp lại năng lượng. Ngủ thôi. Cha,
Anh cả, sao hai người lại qua đây? Chỗ con gần bến tàu. Cha với anh cả mang mấy thứ đồ nghề con cần. Đẩy qua đây trước cho con. Lát nữa con mang thẳng ra bến cho tiện. Hai người ăn sáng chưa à? Ăn rồi, con định khi nào thì ra khơi? Chắc tầm 7 giờ gì đó ạ. Con còn phải ghé cửa hàng đồ câu mua ít dây cước Nà Lan. Ồ, vậy được. Bọn cha phải đi trước đây. Hôm nay thủy triều khá tốt. Phải đi sớm, sau khi cha và anh cả đi. Lý Hữu nhanh chóng rửa mặt mũi xong, rồi đến trước bếp giúp Dương Tú nhóm lửa. Bữa sáng rất đơn giản, chỉ là cơm trắng với cá khô và chút rau xanh. Dương Tú cẩn thận trách phần nước cơm mà cô ấy cố ý để giữ lúc nấu sáng nay, đổ vào trong một cái bình nước. Cái này anh mang lên tàu nhé. Khi nào khát thì uống nước cơm cho bổ dạ dày. Nó cũng giải khát tốt hơn nước lọc. Không vội, anh chưa ra khơi sớm thế đâu. Con đợi cửa hàng đồ câu mở cửa đã, anh còn phải mua ít dây cước với lưỡi câu. Đúng rồi, máy đuôi tôm cũng cần đổ thêm dầu. Sáng nay em dậy, có để 30 tệ dưới gối của anh đấy. Lúc đi anh nhớ mang theo nhé. Lát nữa em sang nhà cũ học mẹ cách đan lưới lồng. Được rồi Tú à. Trưa nay chắc anh không về ăn cơm đâu. Anh định tìm hòn đảo hoang nào có bãi cát để cập bến lên đó, xem có tìm thêm được gì không. Chứ em cứ sang nhà cũ ăn cùng mẹ. Đừng có ăn uống qua loa nhé. Dạ, em biết rồi. Đến bến tàu, anh chuyển đồ đạc từ trên xe kéo, từng thứ một xuống chiếc thuyền tam bản của mình. Dù là thả lưới dê hay lồng tôm cá, cũng đều phải đợi một lúc mới có thu hoạch. Hôm nay anh dự định sẽ ở ngoài biển lâu hơn, đợi đến lúc thủy triều rút vào buổi chiều, rồi mới đi thu lưới một lượt. Khoảng thời gian rảnh rỗi ở giữa, cứ ngồi không đợi trên đảo hoang thì cũng chán. Thế là anh đi đến chỗ xe cất dầu ở bến tàu, đổ 20 tệ tiền dầu cho cái máy đuôi tôm. Tiếp đó anh lại ghé cửa hàng đồ câu vừa mở cửa, mua một cuộn dây cước có độ dày vừa phải, với một túi lưỡi câu. Cuối cùng anh ra bến tàu, đến chỗ bà cụ bán cá tạp bên cạnh, bỏ ra 1 tệ mua một ít cá vụn, để chuẩn bị làm mồi nhử. Sắm sửa xong xuôi, anh Hữu, Lý Hữu quay đầu nhìn lại. Người gọi anh là Hà Đông. Đó là người bạn nối khố từ nhỏ của anh, và cũng là người bạn thân nhất trong đám cùng lứa ở thôn. Chỉ có điều, trong ký ức kiếp trước của Lý Hữu, sau năm 2000, Hà Đông sau khi xin ý kiến của mẫu, đã dẫn theo vợ con lên tàu vượt đại dương sang bên kia bờ. Từ đó không bao giờ quay lại nữa. Này, cái thằng này sao thế hả? Tao gọi mày mấy tiếng mà cứ vờ như không nghe thấy à? À, không. Vừa nãy tôi mải suy nghĩ nên không để ý. Ông mang đồ đạc lình kỉnh thế này định đi đâu? Ra khơi à? Lạ thật, hôm nay ông bị sao thế? Mặt trời mọc đằng Tây rồi hay sao? Mà lại đòi ra khơi vậy? Năm ngoái chẳng phải ông còn đứng ở bờ biển thế thốt? Có đánh heo cũng không làm nghề này sao? Thời thế giờ khác rồi. Năm nay tôi sắp lên chức bố rồi, không tự nghĩ cách kiếm tiền. Chẳng lẽ đợi đến lúc con nó chào đời, lại ngửa tay xin ông ra tiền mua sữa? Thế thì mặt mũi tôi để vào đâu? Làm bố rồi mà còn ăn bám cha mẹ. Nhục lắm, tôi không làm được. Ha ha, nói đúng đấy. Đạo lý là thế mà. Nhưng mà chẳng phải ông không có thuyền sao? Không thuyền thì đi biển kiểu gì? Có chứ, mới mua tối qua xong. Kia kia, thấy không, chính là chiếc thuyền tam bản đó. Đỉnh thật, ông bạn làm ăn nhanh gọn đấy. Sao nào, có muốn ra khơi chơi chút không? Thôi thôi, để lần sau đi, tôi còn phải ra chỗ Tiểu Sa Tiều đưa cái xô cho mẹ tôi. Hôm qua có đứa nào số hưởng ở vũng nước bên Tiểu Sa Tiều, vậy mà bắt được một con đại hoàng ngư. Hôm nay cha tôi vừa ra khơi, mẹ tôi đã giục tôi mau đưa cái xô sang cho bà. Bà cũng muốn đi thử vận may xem sao. Lải nhải suốt từ sáng tới giờ rồi. Ông không biết là ai bắt được à? Tôi làm sao mà biết được? Hôm qua tôi có ở nhà đâu. Sao vận may đó không rơi chúng tôi nhỉ? Sao, ông biết là ai à? Nói cho tôi nghe đi, để tôi còn đi chiêm bái vị vua số hưởng này một cái. Cái gì? Là ông bắt được à? Vận may này của ông đúng là không ai bằng rồi. Lý Hữu đi đến bên chiếc thuyền nhỏ của mình, bắt đầu cởi dây thừng. Anh Đông, tôi phải ra khơi thật đây. Được thôi, đi đi, chúc ông hôm nay trùng mày nhé. Mượn lời chúc của ông. Mất khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ, Lý Hữu mời lái thuyền được đến gần hòn đảo nhỏ phía đông Đại Vi Tiều. Chọn một vị trí thuận lợi, anh lấy túi cá tạp mua hồi sáng ra, bắt đầu làm việc. Trước tiên cắt cá tạp thành từng miếng nhỏ, lần lượt bỏ vào lồng tôm.
lồng qua vào lưới lồng để làm mồi nhử. Nối dây thừng của 5 cái lưới lồng lại với nhau, men theo mạn thuyền từ từ thả xuống nước. Tiếp đó anh khởi động thuyền, đổi sang vị trí xa lưới lồng một chút, chuẩn bị thả lưới dê. Chờ thả hết 100 mét lưới dê, nhìn phao và chì lưới đã vào đúng vị trí. Lý Hữu lúc này mới thở phào nhẹ nhõm, lái thuyền tam bản hướng về phía tây Đại Vi Tiều. Được rồi, vậy đợi cho thủy triều rút rồi quay lại. Lý Hữu quay đầu thuyền, quay về gần nơi vừa thả lưới lồng và lưới dê. Vùng biển tương đối yên tĩnh. Ồ, dính rồi. Khá lắm, khá lắm. Thêm một con nữa nào. Tối nay có món ngon rồi. Anh lấy một cái tủ lưới trống, bỏ con cá mú đá này vào trong. Sau đó buộc chặt miệng tủ lưới, thả thẳng xuống biển. Như vậy vừa có thể nuôi cá tạm thời, vừa tận dụng được sức nước, không cần phải xách liên tục. Thả câu liên tiếp 8-9 lần. Lý Hữu dừng lại đếm thành quả trong tủ lưới. Có tận 7 con cá mú béo mầm. Đổi điểm câu cá. Điểm câu mới vừa thả câu không lâu, dây câu lại có động tĩnh. Cá cháp vàng kích thước khá đấy. May mắn hôm nay dường như rất ưu ái anh. Mấy con dính câu tiếp theo đều là cá cháp vàng. Con nào con nấy đều rất lớn. Ngẩng đầu nhìn mặt trời trên cao, cảm giác đã trôi qua tầm 2 tiếng rồi. Hay là kéo lưới dê lên xem thử trước. Hey, không ngờ tới luôn. Ô, bận rộn cả buổi, vất vả là mới thu xong mẻ lưới này. Lý Hữu đứng thẳng lưng lên, thở phào một hơi dài, nghỉ ngơi vài phút, xoa xoa tay, tiếp tục kéo phần lưới còn lại, thu thêm được khoảng 30 mét nữa. Cá mắc trên lưới rõ ràng là ít hơn hẳn, toàn là mấy loại cá tạp không đáng tiền. Trời đất ơi, là cá mú đỏ kìa. Vậy thật, vận may của mình tốt quá rồi. Lần đầu tiên thực sự tự mình ra khơi mà đã kiếm được con cá mú đỏ lớn thế này. Đúng là khởi đầu đại thắng mà. Thả lưới xong xuôi anh ấy mới thong thả, thong dong bắt đầu xử lý đống. Qua bắt được trên lưới dê, anh lấy ra mớ rơm rạ đã chuẩn bị sẵn, thành thục buộc dây cho từng con qua. Đợi đến khi anh xử lý xong 10 mấy con qua, thời gian cũng sắp xỉ đến giữa trưa. Tầm này chắc là bắt đầu thủy triều rút rồi. Lý Hữu nổ máy con thuyền nhỏ, từ từ tiến gần đến phía tây Đại Vi Tiều, bãi cát mà anh đã nhắm từ lâu. Làm xong những việc này, Lý Hữu mới xách hộp cơm lên, cầm theo 2 cái bao tải không rồi ngồi bệt xuống, mở hộp cơm ra rồi ăn ngấu nghiến. Gan cũng lớn đấy nhỉ. Chưa đầy 2 tiếng đồng hồ, cái bao tải lớn đầu tiên anh mang theo đã được lấp đầy bởi đủ loại ốc biển, nặng chiếu tay. Lúc này nước biển bắt đầu dâng lên rõ rệt. Phần chân bãi đá rộng lớn vốn đang lộ ra, dần dần lại bị nước biển nhấn chìm. Lý Hữu nhìn đồng hồ, anh lập tức thay đổi chiến thuật. Đối với những thứ mà lúc trước không thèm để mắt thì giờ tập trung ra tay thu hoạch. Mặc dù anh đã dốc hết sức mình, nhưng cũng chỉ mới cậy được một góc nhỏ ở dưới bãi đá rộng lớn này mà thôi. Một mình làm thì sức lực vẫn còn hạn chế quá. Mai có nên kéo cả mẹ và chị dâu cùng đến đây làm không nhỉ? Đông người sức mạnh lớn, một nơi tốt như thế này, không tận dụng hết thì thật là đáng tiếc. Thủy triều dâng lên rất nhanh. Lý Hữu tranh thủ trước khi nước ngập hết bãi đá, vác 2 cái bao tải lên thuyền, điều khiển con thuyền nhỏ xuôi về vùng biển thả lưới lúc sáng. Đầu tiên là tìm thấy phao đánh dấu vị trí lưới lồng. Anh cho thuyền dừng ổn định, nắm lấy phao, kéo tấm lưới lồng đầu tiên lên. Thu hoạch bình thường, bên trong chỉ có vài con qua trắng nhỏ, mấy con bạch tuộc con và ít tôm tít các thứ, không có món nào đáng giá.
thu liên tiếp 4 tấm lưới. Tình hình cũng tương tự. Ngay lúc anh đối với tấm lưới, cuối cùng không còn ôm hy vọng gì nữa, thì đột nhiên một con cá vược lấp lánh ánh bạc đang vùng vẫy trong lưới, còn có mấy con ghẹ đang múa vuốt, thậm chí còn có một con mực nang. Ha ha ha, trúng bánh rồi. Cẩn thận cho con cá vược vào giỏ. Anh lại bắt đầu xử lý đám ghẹ kia. 6 con ghẹ này cộng lại cũng phải hơn 3 cân. Chỉ riêng con cá vược và mấy con ghẹ béo này, mẹ lưới lồng hôm nay đã đủ vốn, thậm chí còn dư tiền dầu và lãi chút đỉnh. Khi anh đi thu 3 cái lồng tôm thả hồi sáng, trong lồng tôm đập kín toàn là tôm cừu tiết đang nhảy tanh tách. Anh đếm thử, có tận 13 con. Sau đó là kéo tấm lưới dây thả lần thứ 2. Một con cá thu chấm kích thước không hề nhỏ đang mắc trên lưới, còn có mấy con lươn biển to khỏe, và một con hải âu đã đăng xuất. Cho thuyền cập bến ổn định. Sau khi buộc chặt dây thừng, Lý Hữu lập tức đẩy chiếc xe ba gác của nhà mình tới. Anh phải tranh thủ thời gian chuyển hải sản lên xe, để kịp bán khi chúng còn tươi sống. Anh Hữu, nhắc con nhà cậu kiếm đâu ra thuyền thế? Khá đấy chứ, nhiều hàng thế này lấy ở đâu ra vậy? Qua xanh với ghẹ này con nào con nấy to thật. Bắt được ở đâu thế? Vận may tốt quá nhỉ. Ai cha, còn có cả tôm cừu tiết nữa. Chỗ này chắc đáng giá lắm đây. Tin tức ở làng trài còn lan nhanh hơn cả gió. Lý Hữu bên này còn chưa chuyển xong hàng xuống thuyền, đã thấy bóng dáng mẹ mình Vương Tam Muội xuất hiện. Bà Hất Hải xuất hiện ở cách bến tàu không xa. Anh Hữu, sao giờ này con mới về? Một con thuyền tam bản mà cũng dám chạy xa thế. Ôi trời đất ơi, sao mà nhiều hàng thế này? Hi hi, mẹ, con trai mẹ vận biển đỏ mà lị. Mẹ nhìn này, 2 cái túi lưới này có 6 con quà xanh lớn, 13 con tôm xù lớn. Với cả mẹ nhìn dưới cùng này, có một con cá mú đỏ. Còn sống luôn. Cái gì? Cá mú đỏ à? Mẹ biết ngay con trai mẹ có bản lĩnh, vận may đi biển tốt mà. Lần đầu tự đi biển mà đã thu hoạch tốt thế này. Đúng là giỏi thật đấy. Thôi mẹ đừng khen vội, mẹ giúp con mang mấy thứ đáng tiền này, mau cầm sang chỗ chú Hữu Tài bán đi. Trên thuyền vẫn còn ít cá tạp, không có gì đựng hết. Trong 2 cái bao tải này, chủ yếu là ốc nón với ốc hương này nọ. Con phải đẩy về nhà để nhặt ra đã. Nhiều đồ tốt thế này, con bắt được ở hòn đảo hoang nào vậy? 2 cái túi này không nhẹ đâu nha. Ở một hòn đảo hoang khá xa, phía bên Đại Vi Tiểu ấy. Bình thường chẳng có ai tới đó cả. Trên mấy bãi đá ngầm ở đó, dây đặc toàn là vẹn xanh với hàu. Con nào con nấy to lắm. Con tính ngày mai gọi mẹ với cả chị dâu cùng đi với con. Ở đó đồ tốt nhiều kinh khủng. Mai mẹ đi với con, cũng gọi luôn chị dâu con. Lý Hữu đẩy chiếc xe thô sơ nặng nề về đến nhà, thấy chị dâu và Tiểu Than Cầu cũng đang ở trong sân. Lại phải mất một hồi giải thích. Anh kể sơ qua về trải nghiệm ngày hôm nay. Dương Tú hiện giờ đang mang thai, đi lại khó khăn, nên chẳng thể nào đi nổi đến những nơi khổ cực phải leo trèo bãi đá như thế. Đợi em sinh con xong, tầm bổ sức khỏe cho tốt, anh nhất định sẽ đưa em đi. Dạ, vâng ạ. Tiểu Tú, thế sao không cho cháu ra đảo? Cháu cũng có thể giúp nhặt ốc mà. Thằng nhóc con này hóng hớt cái gì? Đó là chỗ người lớn làm việc. Bãi đá trơn lắm, rơi xuống biển thì tính sao? Ngoan ngoãn ở nhà đi. Vương Tam Muội hớn hở trở về. Bà vừa bước vào sân, liền rút một xấp tiền từ trong túi ra, đưa thẳng cho Dương Tú, rồi mới cười rạng rỡ thông báo với cả nhà. Mấy món hàng xịn đó bán được rồi, tổng cộng được 569 đồng. Riêng con cá mú đỏ đó đã xiết soát 300 đồng rồi. Tên Hữu Tài kia còn định ép giá, nhưng bị tôi mắng cho rồi. Anh Hữu, con nhớ kỹ nhé, cá bán được giá cao thế này, quan trọng nhất chính là chỗ cá con mang về hầu hết đều còn sống. Cá sống với cá chết, giá cả là một trời một vực đấy. Sau này đi biển cố tìm cách mang cá sống về, dù tốn thêm chút công sức cũng xứng đáng. Trong nhà, Dương Tú cười hớn hở nhận sắp tiền. Cẩn thận cắt đi. Vừa ngước mắt lên, thấy Tiểu Than Cầu đang mong đợi nhìn mình. Dương Tú rút một tờ 2 đồng từ sắp tiền đó ra. Này, thưởng cho cháu đó. Hôm nay giúp chú với thím làm việc vất vả rồi. Thật à? Thím nói thật chứ? Nhưng thím có một yêu cầu. Ngày mai chú của cháu, bà nội và mẹ cháu đều ra đảo cả rồi.
Chỉ còn Thím với cháu ở nhà thôi. Cháu không được chạy lung tung đâu nhé. Phải ở nhà bầu bạn với Thím. Giúp Thím làm mấy việc vặt trong khả năng, được không? Dạ vâng ạ. Cháu hứa luôn. Thím yên tâm đi. Sau này Thím là số 1 thiên hạ. Là người Thím tốt nhất trần đời. Ngày mai cháu tuyệt đối không đi câu cá. Chỉ ở ly trong nhà thôi. Thím bảo cháu làm gì cháu làm nấy. Đúng là một đứa trẻ lạ lùng. Ra ngoài phụ một tay đi. Một lát sau Dương Tú cũng từ trong phòng đi ra. Tiểu Thang Cầu lập tức tỏ ra vô cùng ân cần. Chạy lon ton vào trong nhà, bưng ra một chiếc ghế đầu nhỏ, đặt vững vàng sau lưng Dương Tú cho Thím ngồi. Thím Tú, Thím cũng ngồi đi. Lý Hữu lúc này mới hài lòng ngồi xuống tiếp tục làm việc. Mất gần 1 tiếng đồng hồ. Cuối cùng cũng đem 2 bao tải vẹn xanh và sò đại khái. Phân loại xong xuôi, Vương Tam Muội đứng thẳng cái lưng đau nhức, quay đầu nhìn chiếc đồng hồ treo trên tường. Hiện giờ đã chỉ đúng 6 giờ chiều rồi. Không còn sớm nữa, phải chuẩn bị cơm tối thôi. Anh Tú, tối nay nhà mình ăn cơm. Chúng ta cần phải chuẩn bị sớm. Chú ốc và sò còn lại này, để mặc bọn thằng Hữu làm là được. Lý Hữu đem những thứ định bán xếp lại lên xe đẩy, chuẩn bị đẩy đến chỗ chú Vương Hữu Tài để bán. Lý Đại Tẩu dẫn theo Tiểu Thang Cầu ra bến tàu đợi trước, xem thuyền của cha và anh Lý Vĩ khi nào về tới để còn phụ bốc dỡ hàng. Cha, mấy con ốc nón này kích cỡ không nhỏ đâu nha. Mày kiếm đâu ra nhiều hàng ngon thế này? Con mẻ cá chiều nay mẹ mày mang tới nữa. Toàn là mấy con bự không hà. Anh Hữu với anh Tú kiếm được ở đâu thế? Chú Tài đảm bảo, chỉ cần mày nói cho chú biết chỗ lấy hàng, chú sẽ để cho mày cái giá hời. Chú Hữu Tài, nếu chú không muốn thu mua chỗ ốc này thì cứ nói, lát nữa cha cháu về, cháu mang mẻ cá của ông ấy đi hỏi nhà khác luôn. Ấy chết, chú đùa chút thôi mà. Đừng để bụng nha. Chú Hữu Tài, chú tự mình nhìn xem. Chú ốc nón này đa số đều là loại kích cỡ lớn. Chúng cháu chỉ là chưa rảnh để phân loại kỹ thôi. Tỷ lệ hàng loại to cao như thế này, giá không thể tính theo hàng xô bình thường được. Trả mày 6 tệ 1 cân, giá này là cao lắm rồi đó. Hàng xô thường còn chưa tới 5 tệ đâu. 6 tệ là giá hàng xô trộn lẫn loại nhỏ thôi. Chỗ này của cháu hầu hết là hàng to. Thấp nhất phải 8 tệ. Hay là cứ như tôi nói, đợi cha tôi về rồi tính sau. Thế thì cũng không trả được giá 8 đồng cao vậy đâu. Thế này đi, chú giảm 1 tí, tôi tăng 1 tí. 7 đồng, chốt con số này đi. 7 đồng rưỡi, chỉ 7 đồng thôi. Thứ này thật sự không đắt như chú nghĩ đâu. 7 đồng đã là giá rất công bằng rồi. Chú cứ đi chỗ khác mà hỏi. Cơm hàng chắc chắn không ai trả được mức này đâu. 7 đồng thì 7 đồng. Ốc nó lên cân, tổng cộng 5 cân 6 lạng. Thu về 39 đồng, lại mang chỗ ốc tạp còn lại ra. Vẹn xanh, ốc hạt rẻ đen ra cân. Tính toán tổng cộng lại, số hàng trên xe 3 gác này lại mang về cho Lý Hữu thêm 127 đồng thu nhập. Đợi Lý Hữu giúp cha và anh cả dỡ hết hải sản trên thuyền xuống, dọn dẹp ổn thỏa. Khi cả nhóm về đến nhà Lý Hữu, Vương Tam Muội đã chuẩn bị xong cơm tối. Trên bàn ăn, Vương Tam Muội không nhịn được lại khoe khoang thu hoạch hôm nay của Lý Hữu, khoe một chút. Đặc biệt là 2 mẻ lưới hàng xịn kia, bán được hơn 500 đồng. Lý Quang Hạo và Lý Vĩ nghe xong, cũng vừa kinh ngạc vừa vui mừng. Rượu quá 3 tuần, cầm nước xong xuôi, Vương Tam Muội cùng Dương Tú và Lý Đại Tẩu dọn dẹp bát đũa, đi vào bếp. Tiểu Thang Cầu cũng ăn no rồi chạy đi chơi. Anh Hữu, chú biết không, năm ngoái khi chú từ trên thuyền lớn của nhà mình xuống, chú nói mấy câu kiểu có đăng xuất cũng không làm nghề này. Nào là vừa khổ vừa mệt lại không có tương lai. Lúc mấy lời đó lọt vào tai anh đã muốn tác động chú một trận rồi. Trước đây chú ăn uống, học hành, tiền học hay sinh hoạt phí, có cái nào không phải anh với cha ở trên thuyền dầm mưa dãi nắng kéo từng mẻ lưới lên mà có không? Đọc sách được vài ngày là coi thường cái nghề này, còn bảo nhất quyết không chịu lên thuyền. Anh cả, là em sai rồi. Lúc đó em vừa mới rời ghế nhà trường, từ cao từ đại, đầu óc cũng chẳng chịu thông suốt, cứ luôn muốn làm chuyện vẻ vang kiếm tiền lớn.
Chẳng nhìn rõ thực tế gì cả. Em xin tự phạt một bát trước. Chú là em út trong nhà. Cũng coi như anh nhìn chú lớn lên. Chú xem chú hồi đó bướng bỉnh chưa kìa. Cứ đòi làm cái vụ nuôi trồng bãi bồi đó. Thiếu tiền thì tìm anh chứ. Lại chạy đi mượn tiền Lý Minh Hoa cùng thôn. Nếu chú tìm anh thì anh đã chi tiền rồi. Mới 2 ngày đã bị vợ hắn chặn cửa đòi nợ. Cái chuyện mất mặt đó. Lý Hữu chỉ biết cười khổ. Hai anh em lại nâng bát chạm nhau một cái. Mọi thứ không cần nói cũng hiểu. Nhưng chắc cũng phải cảm ơn Lý Minh Hoa một chút. Và cả cô vợ ghê gớm đó nữa. Nếu không có chuyện xảy ra 2 ngày trước, ép chú vào đường cùng, có lẽ chú vẫn chưa tỉnh ngộ đâu. Vẫn còn đang mơ mộng làm giàu sau một đêm đấy. Sau này nếu Lâm Ngạn cũng mù quáng như chú, anh đã sớm dạy cho nó một trận rồi. Nói bậy bạ gì lúc xây thế. Lâm Ngạn mới tí tuổi đầu, anh mà dám vô duyên vô cớ đánh cháu tôi. Tôi xử anh trước. Vừa nãy mẹ con nói mai con định đưa bà ấy và chị dâu con ra hòn đảo hoang con đi biển hôm nay. Là đảo nào vậy? Có chắc chắn không? Có nguy hiểm không? Thưa cha, là Đại Vi Tiều. Hôm nay con đã đích thân lên đó rồi. Khu vực bãi đá phù hợp để đi biển đó. Địa hình cũng khá bằng phẳng. Không nguy hiểm đâu, sản vật trên đảo phong phú lắm. Chỉ là chiếc thuyền tam bản của con có lẽ không chở hết được nhiều đồ như vậy. Đại Vi Tiều à, đúng là khá hẻo lánh. Chỉ là sóng phía Tây hơi mạnh. Thế này đi, mai 2 thuyền chúng ta cùng đi. Cha với anh cả con sẽ ở vùng biển gần Đại Vi Tiều để kéo lưới. Đợi chiều lúc về, nếu đồ bên con nhiều quá chở không hết thì chuyển sang thuyền lớn của cha. Dù sao cũng tiện đường. Được. Như vậy là tốt nhất. Ba cha con lại ngồi hàn huyên chuyện gia đình một lúc. Nhắc đến anh hai đang ở trong quân ngũ, và cả cô con gái Lý Vinh đã gả đi xứ khác. Mai đến đêm muộn mới giải tán. Sáng hôm sau khi trời vẫn chưa sáng hẳn, Dương Tú vẫn dậy thật sớm để chuẩn bị bữa sáng. Lý Hữu ăn sáng xong, bắt đầu kiểm tra kỹ lưỡng những món đồ cần mang theo. Tú à, hôm nay phiền em trông chừng thằng bé này nhé. Nó mà không nghe lời, cứ chạy nhảy lung tung, thì em cứ việc xử lý nó, không cần khách sáo đâu. Chị dâu cứ yên tâm, Tiểu Ngạn ngoan thế này, em làm sao nỡ tác động vật lý với cháu. Đúng đó, thì mấy dịu dàng như thế, sao mà nỡ xử lý cháu chứ. Này, cha với anh cả đi lái thuyền lớn trước đây. Con đi mua mấy thứ cần thiết cho xong đi. Vị trí Đại Vi Tiều cha biết rồi. Sáng nay cha với anh cả đi kéo lưới ở chỗ khác trước. Được vài mẻ rồi chiều mới chạy qua bên đó. Sẵn tiện kéo thêm vài mẻ lưới luôn. Vâng thưa cha. Mọi người cứ đi trước đi. Con đi đổ thêm ít dầu đi sân, mua thêm ít đá viền nữa. Lý Hữu mua đồ xong, khi quay lại chỗ neo đậu thuyền tam bản của mình, Vương Tam Muội và chị dâu cả đã mang mấy bao tải, dụng cụ và các vật dụng khác lên thuyền tam bản rồi. Cha với anh cả đã lái thuyền đi rồi à? Đi rồi, họ bảo chúng ta cứ tự đi trước đi. Chiều họ sẽ ghé qua đó. Được rồi. Vậy chúng ta cũng chuẩn bị xuất phát thôi. Mẹ, chị dâu, lên thuyền ngồi cho vững nhé. Bây giờ đã hơn 6 giờ rồi. Từ đây ra Đại Vi Tiều mất hơn 1 tiếng lận đấy. Sau khi thuyền nhỏ khởi hành, tiếng máy nổ xình xịch, thân thuyền dập dềnh theo những con sóng. Chiếc thuyền nhỏ này bị chao đảo khá mạnh. Ôi trời, sao thuyền lại sóc mạnh thế này? Lý Hữu ở phía đuôi thuyền, tiếng máy ồn quá nên không nghe thấy gì. Mọi người đừng lo, thả lỏng chút đi, đừng nhìn vào mặt nước dập dềnh gần đây. Cứ nhìn ra đường chân trời đằng xa hoặc bầu trời ấy. Hơn 1 tiếng nữa là tới nhanh thôi. Đợi khi đến nơi, chúng ta trực tiếp bước chân lên đất liền là được. Dạ vâng. Khi thuyền nhỏ đến gần Đại Vi Tiều, mới hơn 7 giờ sáng, thủy triều vẫn chưa bắt đầu rút. Lúc này, bãi cát và phần lớn đá ngầm đều đang chìm trong nước. Căn bản là không nhận được gì cả. Lý Hữu dừng thuyền lại, quan sát tình hình mặt biển một chút. Anh Hữu, sao thế con? Hòn đảo phía trước chính là Đại Vi Tiều đúng không? Đúng vậy mẹ. Phía trước chính là Đại Vi Tiều, nhưng giờ thủy triều vẫn chưa bắt đầu rút. Chúng ta có lên đảo cũng chẳng làm được gì, không nhận được đồ gì đâu. Hay là mọi người cứ đi theo con đi thu chỗ lưới dê hôm qua thả, với mấy cái lưới lồng một lượt. Con tính là chờ chúng ta thu lưới xong, thủy triều chắc cũng bắt đầu rút rồi.
Đến lúc đó con lại lái thuyền sát vào đảo. Chúng ta cùng nhau lên đảo. Được, vậy chúng ta đi thu lưới trước. Bây giờ trên biển cũng không có sóng lớn. Sẵn tiện mẹ cũng xem con làm ăn thế nào. Hôm qua thu hoạch tốt như vậy mà. Hôm qua lúc thả lưới dê, để bắt được nhiều cá ở vùng nước sâu hơn, Lý Hưu đã cố tình thả lưới sâu thêm một chút. Vì thế hôm nay sau khi tìm thấy phao, lúc kéo lưới về cảm thấy tốn sức hơn hôm qua. Lưới cũng nặng hơn nhiều. Vương Tam Muội và Lý Đại Tẩu túc trực bên mạn thuyền, phụ trách gỡ cá mắc trên lưới xuống, rồi bỏ vào trong giỏ. Nhưng thu hoạch từ lưới dê hôm nay so với hôm qua thì kém xa. Cá mắc trên lưới không nhiều, đa số là cá đủ trắng thường thấy. Cá chắp đen không được coi là quá giá trị. Anh Hữu, tấm lưới dê này chiều nay mang về cùng chúng ta đi, để mai mẹ tranh thủ vá lại lưới cho con. Không được không biết giữ gì như vậy. Sắm được một tấm lưới đâu có dễ dàng gì. Vâng mẹ, con cũng định hôm nay mang về, giặt giũ thật sạch, rồi kiểm tra lại cho kỹ. Đợi khi quăng lưới lại xong, anh lại nhìn sắc trời và mặt biển. Mẹ, giờ thủy triều chắc bắt đầu rút rồi. Hay là chúng ta đi thẳng ra Đại Vi Tiểu đi. Mấy cái lồng ong thì đợi chiều về rồi mới thu. Được, chúng ta lên đảo trước cho kịp việc. Mấy thứ đó không chạy mất được đâu. Chiều về thu lồng lờ cũng chưa muộn. Mẹ, chị dâu, chúng ta khoan hãy vội cày vẹn xanh. Giờ thủy triều mới bắt đầu rút, đang là lúc bắt qua tìm hàng ngon. Mấy con vẹn này dù sao cũng bám ở đây, cũng chẳng chạy đi đâu. Lát nữa thiếu gì thời gian mà cậy. Chúng ta đi bắt qua trước đi, hoặc cậy ít ốc nón. Mấy thứ này giá trị hơn. Đúng, xem cái trí nhớ của mẹ này, chỉ lo nhìn thấy mấy con vẹn xanh. Đi bắt qua trước đã, tìm đồ đáng tiền trước. Mấy con vẹn này không chạy được đâu. Mấy người lập tức thống nhất ý kiến, tản ra các hướng, bắt đầu tìm hàng ngon ở bãi đá ngầm vừa mới lộ ra. Ha. Lý Hưu cúi người xuống, đang định xử lý đám ốc nón ngay trước mắt. Mê mơ liếc mắt thấy ở vũng nước nông bên cạnh có mấy con tôm xù lớn đang nhảy nhót. Anh lại tìm thấy trong khe đá gần đó, bắt được 2 con quạ xanh không hề nhỏ. Còn ở trong một cái hố cạn phát hiện 3 con bạch tuộc nấp dưới đá. Xử lý xong đống chiến lợi phẩm này, anh mới quay lại khu vực vừa nãy phát hiện ốc nón. Vùng đó ra sức đào đống ốc còn sót trên đá. Đào xong ốc nón, anh lười đi xa, nên cứ thế quanh quẩn bãi đá gần đây, nhặt đủ loại ốc biển đang bám vào đó. Vất vả đào đầy một bao tải lớn, hỗn hợp các loại ốc và ngao sò. Lý Hữu vác bao tải trở lại khu bãi đá. Kỹ lưỡng, anh rà soát thật kỹ khu bãi đá này thêm 2 lần nữa. Nhưng dù anh có tìm thế nào, cũng chẳng thấy bóng dáng của thiết bị lặn không người lái mà tình báo hệ thống đã nhắc tới. Có lẽ thủy triều chưa rút đến vị trí đó, hoặc là thứ đó vẫn chưa trôi tới. Anh bèn tìm một tảng đá cao đứng lên, đưa tay che nắng, nhìn ra xa phía mặt biển đang rút chậm, hy vọng thấy thứ gì đó bất thường trôi qua. Vãi thật, chẳng phải chỉ là thủy triều rút thôi sao? Sao mấy hòn đá này còn hóa tinh thế này? Không biết sau khi lập quốc là không được hóa tinh à? Đúng là ảo thật. Lý Hữu quay đầu tìm bóng dáng mẹ và chị dâu, thấy 2 người họ vẫn đang cắm cụi làm việc trên bãi đá phía xa. Bao tải dưới chân dường như đã đầy một nửa. Không kịp nghĩ ngợi nhiều, anh lại tiếp tục lao vào công việc. Vô tình đã đi sâu vào bên trong bãi đá. Ánh mắt tình cờ nhìn thấy dưới đáy một tảng đá khổng lồ. Phía dưới tảng đá đó có một vùng lõm tự nhiên, trông như một hang đá nhỏ. Vận may của mình kiểu gì thế này? Đá mốc đáng lớn này thì không nói, mấy cái râu kia trông giống râu tôm hùm quá. Chỉ là không biết thuộc giống tôm hùm nào. Một con tôm hùm cầm tú dài 7-80 phân. Vậy thật, hôm nay đúng là trúng mánh rồi. Mẹ, chị dâu, mau lại đây. Con bắt được một con tôm hùm cầm tú này. Vận may của con đúng là quá đỉnh. Tôm hùm cầm tú. Con đang nói đến tôm hoa hả? Đúng rồi, chính là tôm hoa. Con này to lắm. Đúng là tôm hoa thật à? Con mau giữ chặt lấy nó, đừng để nó chạy thoát. Mẹ tới ngay đây. Giọng Vương Tam Muội đầy vẻ ngạc nhiên.
vội vàng gọi Lý đại tẩu. Cả hai buông dụng cụ trong tay xuống, vội vã chạy về phía Lý Hữu. Hóa ra đây chính là tôm hùm cầm tú à? Đây là lần đầu con được tận mắt nhìn thấy đấy. Nó còn sống, to và dài quá. Màu sắc đẹp thật đấy. Không ngờ lại đúng là tôm hùm cầm tú thật. Vận may của chú đúng là không ai bằng luôn. Chỉ tùy tiện tìm trong khe đá thôi mà cũng bắt được món hàng xịn thế này. Ba người vây quanh ngắm nghía con tôm hùm hiếm có này. Cảm thán một hồi lâu, Lý Hưu mới bỏ con tôm hùm cầm tú này vào một cái tủ lưới, buộc riêng lại. Sau đó cho vào một cái xô không mang theo, múc ít nước biển vào để nuôi nó. Mấy con ốc đáng này cũng đừng lãng phí. Giá tuy không cao lắm, không tính là quá đắt đỏ, nhưng bắt chúng rất tiện. Một lần vớt được cả nắm luôn. Chúng ta đông người, tiện tay thì cứ gom về thôi. Bắt mấy thứ này nhanh mà không tốn sức. Vương Tam Muội dù sao cũng đã lớn tuổi, ngồi xổm nhặt ốc lâu nên cái lưng bắt đầu thấy chịu không thấu. Ốc vẫn chưa nhặt xong hết, bà đã vội đứng dậy, chồng tay sau lưng nghỉ ngơi một chút. Tiện thể xem thử thủy triều đã bắt đầu lên chưa. Đây là mẹ sao vậy? Anh Hữu, mau đi thôi, chúng ta rời khỏi đây trước. Sao vậy mẹ? Mẹ nhìn thấy cái gì rồi? Đừng làm bọn con sợ. Ngư lôi, mọi người nhìn kìa. Trên mặt biển có một của ngư lôi đang trôi tới. Ngư lôi, Lý Hữu nghe thấy hai chữ này, trong lòng thoáng giật mình. Nhưng ngay sau đó, anh chợt nhớ đến mẩu tin tình báo mà hệ thống cung cấp. Tập trung quan sát kỹ đường nét của vật thể đó. Thoạt nhìn, quả thực rất giống với loại ngư lôi quân dụng thông thường. Nhưng thực chất đây chính là thứ tin tình báo đã nhắc tới, đó là thiết bị lặn không người lái. Mẹ, chị dâu, đừng sợ. Không sao đâu, đây không phải ngư lôi. Cái gì? Không phải ngư lôi à? Vậy đó là cái gì? Thứ này gọi là thiết bị lặn không người lái, là một loại máy móc không cần người lái. Một loại máy móc có thể tự bơi dưới biển. Ở những nơi khác cũng có ngư dân từng vớt được thứ này trên biển rồi. Sau khi giao nộp, chính phủ còn khen thưởng nữa đó. Thật đấy, trên báo có đăng rồi. Còn có cả phần thưởng sao? Hoàn toàn chính xác. Mẹ, chị dâu, hai người nhìn kỹ lại xem. Ngư lôi quân sự mình thấy ở bến tàu năm ngoái, có phải toàn thân nó rất nhẵn nhụi không? Bên ngoài không hề có chi tiết thừa nào cả. Nhưng cái này lại có tay cầm nhô ra thế này. Cái này rõ ràng là được thiết kế để thuận tiện cho việc trục vớt hoặc vận chuyển. Mọi người nghĩ xem, ngư lôi là để tấn công tàu bè, làm cái tay cầm này để làm gì chứ? Ôi trời, vậy cái thiết bị lặn không người lái này rốt cuộc là dùng để làm gì? Là ai thả xuống vậy nhỉ? Thứ này là do Mỹ để lén lút thả xuống. Tính chất cũng tương tự như mấy tên đặc vụ mà mọi người hay bắt trước kia. Họ lấy danh nghĩa là khảo sát khoa học, nhưng thực tế là đang làm việc xấu, trinh sát quân sự. Thả thứ này vào vùng biển nước ta là để âm thầm vẽ bản đồ dưới đáy biển, đo đạc âm thanh trong nước biển, giám sát tàu chiến và tàu ngầm của chúng ta, còn theo dõi cả các mục tiêu dưới nước nữa. Trời ơi, xấu xa quá, giống y như đặc vụ vậy. Vậy chắc chắn là vụ xung đột năm ngoái. Chẳng phải là họ đứng sau giật dây sao? Mọi người đều thấy rồi đó, ở bến tàu có bao nhiêu quân lính và vũ khí, cứ như là sắp đánh nhau thật vậy. Bây giờ lại lén lút thả thứ này vào đây, chắc chắn là chẳng có ý tốt gì. Đã bị chúng ta bắt gặp rồi thì nhất định phải vớt lên mang về giao nộp cho chính phủ. Đúng, mẹ nói đúng lắm. Nhất định phải mang về giao nộp. Hơn nữa báo chí cũng nói rồi, nhận được thứ này giao cho chính phủ. Chính phủ không chỉ thưởng tiền mặt mà còn được trao danh dự nữa. Nếu may mắn, biết đâu còn được lên tivi, lên báo nữa đấy. Vậy chúng ta mau đem nó về thôi. Đợi đã chị dâu, chúng ta phải đợi cha và anh cả về đã. Chúng ta cùng đi đi. Tại sao chứ? Ba người chúng ta chẳng phải là có thể đưa nó lên thuyền rồi sao? Nếu có cơ hội được lên tivi hay lên báo thì chắc chắn phải để cha và anh cả cùng tham gia vào chứ. Đây là vinh dự của cả gia đình mà. Với lại có thuyền lớn của họ ở đây, vận chuyển thứ này cũng ổn định hơn, an toàn hơn nữa. Đúng vậy, anh Hữu nói đúng đó. Nên đợi cha và anh cả con về. Hôm nay họ đang kéo lưới ở gần đây, chắc là sắp về rồi. Anh Hữu, con với chị dâu đứng xa ra một chút để mẹ qua xem, xác nhận xem rốt cuộc có an toàn không. Để con đi mẹ, để con đi. Mẹ qua đó ngộ nhỡ không an toàn thì sao? Mẹ với chị dâu cứ đứng xa ra một chút, đợi con xác nhận an toàn rồi mới gọi mọi người qua. Được rồi, vậy con đi đi, nhớ phải cẩn thận đấy. Nhìn từ xa thôi, đừng có lại gần quá. Thấy có gì bất thường là phải chạy ngay về đấy nhé. Dạ. Mẹ yên tâm đi. Chị dâu, chị ở lại trông mẹ, đứng xa ra một chút.
Anh Hữu chú cẩn thận nhé. Mẹ, chị dâu, an toàn rồi, không phải ngư lôi đâu. Chính là thiết bị lặn không người lái mà con kể với mọi người đấy. Thật sự không phải ngư lôi đâu. Thật mà mẹ, chị dâu. Mọi người nhìn hai dòng tiếng Anh này đi. Y hệt cái con từng thấy trên báo luôn. Trên ngư lôi làm gì có mấy cái này? Chu choa, cái này sao nhìn giống cái chân vịt sau đuôi thuyền mình thế nhỉ? Cái này chính là chân của nó đấy. Muốn bơi dưới biển thì tất nhiên phải có chân vịt rồi. Nguyên lý cũng giống như thuyền của mình thôi. Hóa ra là vậy. Được rồi, bây giờ thủy triều bắt đầu lên rồi. Chúng ta đi ăn cơm trước đã. Ăn no rồi mới có sức. Lát nữa tranh thủ thời gian cậy vẹm và ốc nón. Mẹ, chị dâu, mau ăn đi. Anh Tú sáng sớm dậy chuẩn bị đấy. Ăn xong chúng ta lại tiếp tục làm. Dạ, mẹ, chị dâu. Hôm nay mọi người mang theo bao nhiêu cái bao tải vậy? Mẹ với chị dâu con mỗi người mang theo 4 cái bao tải không? 4 cái à, con vừa mới xem qua rồi. Thủy triều đã bắt đầu dâng lên rồi đó. Mọi người hiện giờ còn mấy bao nữa chưa đây? Mẹ với chị dâu con nhanh tay lẹ chân lắm. Đang đóng đến cái bao thứ 3 rồi. Mà cũng đầy được một nửa rồi đó. Thời gian còn lại chúng ta tập trung bắt vẹn xanh với ốc thôi. Dù sao cái đảo hoang này tạm thời chỉ có nhà mình biết. Đồ ăn ở đây nhiều vô kể. Mẹ với chị dâu định mai mốt lại ra đây tiếp. Lại ra nữa à? Con thấy không cần thiết đâu. Mấy cái hàng xịn ở bãi đá ấy. Hôm nay coi như chúng ta lùng sục gần hết một lượt rồi. Giờ còn lại chủ yếu là vẹn xanh với ốc thôi. Tốn sức đào mấy thứ đó làm gì? Con thì biết cái gì. Mai mẹ sẽ gọi cả cha với anh cả con nữa. Cả nhà mình cùng đi đào. Vẹn xanh ở đây con nào con nấy to lắm. Thịt dày, đào chừng 8-9 con là đủ nửa ký rồi. Loại vẹn to thế này mà đem bán cho ông Vương Hữu Tài. Nửa ký kiểu gì cũng được 7-8 hào. Kể cả không bán thì mang về phơi khô làm vẹm khô. Mẹ với chị dâu mang ra chợ hải sản bán. Cũng lời chán ra. Dù có muốn lấy thì cũng chẳng cần mai phải đi ngay đâu. Đợi 2 ngày nữa là nước rút sâu rồi. Thủy triều rút ra xa hơn. Chẳng phải sẽ đào được nhiều đồ hơn sao? Con không hiểu mánh khóe trong nghề này đâu. Từ lúc con mang đống hàng hôm qua về, ở bến tàu là người ta đã bắt đầu để ý rồi. Huống hồ hôm nay chúng ta còn mang về nhiều thế này. Cần tắc vô ấy này, phòng bệnh hơn chữa bệnh. Tuy là không ai biết chúng ta đi đâu, cụ thể là chỗ nào, nhưng lỡ có kẻ đỏ mắt vì thấy mình thu hoạch đậm, rồi nảy sinh nghi ngờ, âm thầm bám đuôi con mò đến đây thì sao? Con thấy mẹ nói có đúng lý không? Mẹ nói đúng đó. Có mấy chuyện này chú Hữu có lẽ không rõ lắm đâu. Nhất là hồi những năm 80 ấy. Ngư dân đi biển vì tranh giành vùng đánh bắt tốt, mà đánh nhau suốt đầu mẹ chán là chuyện thường. Bây giờ quản lý nghiêm hơn rồi, nên mấy vụ đó cũng ít đi. Nhưng cũng không phải là hoàn toàn không có. Đúng vậy, hồi đó để tranh giành địa bàn, đàn ông cả làng cầm đòn cánh, nhảy lên thuyền đối đầu nhau đều có cả. Vì miếng cơm manh áo, ai mà không liều mạng cơ chứ. Ra là vậy à? Vậy được rồi, ngày mai lại tiếp tục đến đào. Lý Hữu ăn cơm xong, nhấc túi lưới đựng con tôm hùm cầm tú đó lên, đi về phía chiếc thuyền tam bản nhỏ bên bờ biển. Không gian trong xô quá nhỏ, tôm hùm ở bên trong không thể ngập hoàn toàn dưới nước biển. Để lâu sợ nó không sống nổi. Buộc vào mạn thuyền trong ngâm trực tiếp dưới biển thì tốt hơn nhiều. Lý Hữu chọn một khu vực, bãi đá ngầm có vẹn xanh và ốc biển mọc đặc biệt dày đặc. Vung dao cậy và kìm sắt, bắt đầu vùi đầu làm cật lực. Chưa đầy 1 tiếng rưỡi, anh đã đổ đầy bao tải cuối cùng mang theo, và một túi lưới cũng đầy ắp. Ngay cả trong xô cũng nhét không ít. Lại không nghỉ tay đi giúp mẹ và chị dâu đào. Đợi đến khi họ đổ đầy nốt những bao tải trống còn lại. Bận rộn suốt cả buổi trời, tay của 3 người đều vì dùng lực quá lâu mà có chút run rẩy, gần như không cầm chắc được dụng cụ. Lý Hữu vác bao tải cuối cùng đặt lên bãi cát. Lúc này mới thở phào một hơi dài. Muốn kiếm chút tiền thật không dễ dàng gì. Giờ con mới biết à? Được rồi mẹ ơi. Giờ thủy triều đang dâng lên rồi. Không biết cha và anh cả bao giờ mới đến. Biết thế tối qua không thèm nghe lời anh Vĩ. Cứ để họ hôm nay trực tiếp đến vùng biển này, dùng lưới kéo cho đỡ phải chờ. Hay là anh Hữu, con vác một bao tải đồ lên thuyền tam bản của con đi. Tranh thủ lúc nước chưa dâng cao hẳn. 3 người chúng ta tranh thủ thời gian.
Đào nốt bao cuối cùng ở lạch nước. Đừng. Tuyệt đối đừng mẹ ơi. Giờ cũng không còn sớm nữa. Huống hồ ngày mai chúng ta không phải vẫn tới sao? Không gấp gáp gì một lúc này đâu. Đúng vậy, con đoán chừng giờ cũng gần 2 giờ chiều rồi. Lý Hưu à, lát nữa còn phải đi thu lưới lồng với lưới dê. Đã thả hồi sáng này lên nữa. Để nó nghỉ ngơi một chút đi. Hôm nay đúng là mệt thật rồi. Mai mình lại đến là được mà. Đã 2 giờ chiều rồi cơ à. Sao thời gian trôi nhanh quá vậy? Con cứ cảm thấy như mình chưa làm được gì. Mà một ngày đã sắp trôi qua rồi. Thôi được rồi, mai tha hồ cho con Đào, đừng có ngồi đó mà tiếc. Chúng ta tìm chỗ nào mát mẻ nghỉ ngơi một lát. Dù sao cha với anh cả cũng chưa tới. Cái nắng này đúng là muốn héo người luôn. Đúng, nên nghỉ ngơi chút đi. Sáng nay đi vội quá. Chẳng ai nhớ mang theo nón lá cả. Mày nhất định phải nhớ đội nón vào đấy. Ái cha, mọi người nhìn kìa. Trên mặt biển có phải có một chấm đen không? Có phải cha với anh Vĩ đến rồi không? Chắc là họ rồi. Ngoài họ ra chẳng ai đến đại vi tiểu này đâu. Đúng rồi, đi thôi, ra bãi cát đợi họ. Để họ còn nhìn thấy chúng ta. Sao mọi người đào được nhiều thế này? 1, 2, 11 bao tải luôn, đỉnh thật. Sao cái gì mọi người cũng dám nhặt bừa vậy hả? Thứ này chẳng phải là ngư lôi sao? Năm ngoái ở bến tàu không phải đã thấy rồi à? Đồ nguy hiểm thế này mà cũng dám lại gần. Lại còn dám bê về đây nữa. Anh cả, anh giỏi thật rồi đấy. Dám nói chuyện với mẹ như thế à? Tôi chưa thấy ngư lôi bao giờ chắc. Chẳng lẽ tôi lại không nhận ra? Nếu là ngư lôi thật thì tôi dám đụng vào sao? Không phải mẹ ơi, con không có ý đó. Sao con dám gắt với mẹ chứ? Nhưng mà thứ này, y hệt cái ngư lôi con thấy ở bến tàu năm ngoái. Giống y đúc luôn ấy. Sao lại bảo không phải được? Có chuyện gì thế? Không phải vừa mới tới sao? Sao đã cãi nhau rồi? Ông thật là... Tối qua tôi chẳng đã dặn đi dặn lại ông rồi sao? Là phải chú ý an toàn. Phải chú ý an toàn. Sao con lại gan đến mức dám nhặt cả ngư lôi thế này? Không phải đâu cha, anh cả. Mọi người nghe con nói đã. Thật sự không phải ngư lôi đâu. Được rồi, đừng ồn ào nữa. Để thằng Tư nói đi, mấy đứa cứ nói cùng lúc thế này. Làm sao mà nghe cho rõ được? Anh Hữu, con nói xem chuyện này rốt cuộc là sao? Mê mơn, nhìn kỹ thì đúng là có chút khác so với ngư lôi thật. Con nói xem thứ này là gì? Thiết bị lặn không người lái của bên nước ngoài đấy. Đúng vậy cha. Thứ này chính là một robot gián điệp dưới nước. Chúng ta mang nó về giao cho chính phủ chắc chắn là đúng đắn. Vậy thứ này có phải cùng loại với cái gì mà phao Sona gì đó không? Phao Sona? Anh cả, sao anh lại biết thứ đó? Tháng trước lúc uống rượu với anh Quý, nó có nhắc tới. Nó bảo dưỡng nó từng vớt được một cái trên biển. Cái phao Sona gì đó. Nộp lên xong được chính phủ thưởng cho 1.000 tệ đấy. Còn có cả bằng khen của thị trấn nữa. Nhưng anh Quý bảo cái phao Sona không lớn lắm, chỉ tầm nửa mét thôi. Còn lâu mới to và giống ngư lôi như cái này của con. À, cái đó. Phao Sona và thiết bị lặn không người lái này, chức năng thì có chút giống nhau, nhưng hoàn toàn không cùng đẳng cấp đâu. Cái này tiên tiến hơn nhiều, là công nghệ cao đấy, giá trị nghiên cứu lớn hơn nhiều. Chúng ta mà nộp cái này lên, tiền thưởng của chính phủ chắc chắn sẽ nhiều hơn. Hơn nữa, biết đâu, còn giúp ích được cho anh hai ở trong quân ngũ nữa. Thôi dẹp đi. Thằng Tư à, chúng ta cứ có sao nói vậy. Công lao của mình thì là của mình. Cái gì không phải của mình thì đừng có cố vơ vào cho anh hai con. Làm người phải chân thật. Dạ được cha, vậy lúc chúng con nộp lên sẽ tiện miệng nhắc tới việc anh hai đang phục vụ trong hải quân. Được không ạ? Như vậy là được rồi chứ? Cái này được. Được rồi, đừng có mải nói chuyện nữa. Nước thủy triều dâng lên nhiều rồi. Đem mấy con sò ốc hôm nay các con đào được, với lại cái thiết bị lặn gì đó, bê hết lên thuyền lớn của chúng ta đi. Thuyền nhỏ của con không chở hết được đâu. Đúng, cứ bê lên thuyền rồi mau về rồi tính.
Anh Hữu, thuyền của con nhỏ. Tốc độ chậm nên con cứ đi trước đi. Tụi ta dọn dẹp xong sẽ theo sau ngay. Được. Hơn 1 tiếng sau, thuyền nhỏ của Lý Hữu cập bến đầu tiên. Anh vừa buộc xong dây thừng, phía sau đã vang lên tiếng động cơ đi sân của thuyền lớn. Lý Vĩ đang lái con thuyền lớn, thành thục cập bến và đậu vững. Sau đó anh nhảy lên bờ bắc cầu gỗ. Anh Hữu, đừng bận rộn nữa, lên thuyền lớn trước đã. Được rồi anh Hữu. Cái này cụ thể phải nộp lên thế nào? Nộp cho ai hả cha? Hay là cứ nói với chú Lưu ở thôn mình trước? Nói chứ, dĩ nhiên phải nói. Chúng ta không chỉ phải nói với lão Lưu, mà còn phải khiêng cái thứ này xuống thuyền, đặt ngay trên bến tàu. Hơn nữa còn phải để nhiều người nhìn thấy. Đỉnh thật đó cha. Ý tưởng của cha chu đáo quá. Thế này đi, con đến chỗ ông chủ Lưu ở xưởng sửa chữa gọi điện. Chỗ lão Lưu chắc có số liên lạc của cảnh sát biển. Thằng cả ở lại thuyền trông đồ. Đừng để người ta chạm lung tung. Cha với mẹ con giờ sẽ đi tìm bí thư chi bộ thôn. Năm kia khi anh hai con về thăm nhà, có đặc biệt để lại một số điện thoại của quân đội. Giờ phải thử liên lạc với đơn vị xem sao. Con hiểu rồi cha. Con đi ngay đây. Chú Lưu. Anh Hữu, có chuyện gì vậy? Gấp gáp vậy, thuyền của cháu có vấn đề gì à? Chú Lưu, chú nghe cháu nói đã. Chuyện là thế này, hôm nay cháu với nhà cháu. Anh Hữu, ý của cha cháu là bảo chú liên lạc với chính quyền thị trấn. Bên đó còn có đồn công an biên phòng nữa. Mau theo chú vào văn phòng, trong đó có điện thoại. Cháu tự gọi cho cảnh sát biển đi. Giờ chú sẽ lái xe máy lên thị trấn tìm con trai chú. Bảo nó liên lạc ngay với lãnh đạo thị trấn và đồn biên. Phòng, hai người mau qua văn phòng của Lưu Thế Hỷ. Lưu Thế Hỷ tìm được số liên lạc của cảnh sát biển, chỉ cho Lý Hữu xem. Sau đó ông lấy chìa khóa xe máy lao về phía chính quyền thị trấn ngay lập tức. Chào đồng chí, xin hỏi ai đầu dây đó? Tôi là ngư dân ở trấn Đại Hải, tên là Lý Hữu. Hôm nay chúng tôi ở trên biển. Đồng chí, phiền anh cho biết họ tên và vị trí cụ thể hiện tại của anh là ở đâu. Tôi tên là Lý Hữu. Chúng tôi đang ở bến tàu trấn Đại Hải. Cái thiết bị lặn không người lái đó đang ở trên tàu cá nhà tôi đậu tại bến. Được rồi đồng chí Lý Hữu. Cảnh sát biển chúng tôi sẽ cử người đến ngay. Khi Lý Hữu lái thuyền quay về bến, từ xa đã thấy mẹ anh, Vương Tam Muội đang đứng giữa đám đông, được mọi người vây quanh. Bà đang hào hứng kể về sự nguy hiểm khi phát hiện thiết bị lặn không người lái hôm nay. Được rồi, tôi biết rồi. Lát nữa ông chủ Lưu và con trai ông ấy đến, tôi sẽ giới thiệu cho ông biết. Việc này không khó đâu cha. Vậy ông đã tìm thấy bí thư thôn Lưu Quốc Phúc chưa? Gọi điện cho quân đội tình hình thế nào rồi? Tôi không tìm thấy ông ấy ở ủy ban thôn. Người không biết đã chạy đi đâu rồi. Nhưng bên quân đội đã thông điện thoại rồi. Họ nói sẽ cử người đến ngay. Chỉ là không biết cụ thể bao giờ mới tới. Cũng không rõ liệu chuyện này có thực sự giúp ích cho anh hay không. Lát sau bí thư thôn Lưu Quốc Phúc cưỡi chiếc xe máy Galing mới toanh, vội vã chạy đến bến tàu. Quang Hạo, Lý Quang Hạo. Lý Quang Hạo đâu rồi? Bí thư Lưu ở đây này. Tôi ở đây này, Quang Hạo đây. Tôi nghe nói mọi người vớt được cái gì đó ngoài biển à? Là thiết bị lặn không người lái. Nghe bảo còn là thiết bị gián điệp của người nước ngoài nữa. Thật hay giả vậy? Đúng là vớt được một cái, nhìn thì giống như ngư lôi. Nhưng thằng Hữu bảo cái đó gọi là thiết bị lặn không người lái. Thế đã báo cho chính quyền trấn chưa? Báo rồi, còn bên cảnh sát biển thì sao? Cũng báo luôn rồi. Trời đất ơi, sao ông không đợi tôi về rồi hãy báo cơ chứ? Bí thư Lưu, tôi cũng hết cách mà. Tôi đến ủy ban thôn tìm ông nhưng ông không có nhà. Chuyện này không thể chậm trễ được, nên tôi đành phải tự gọi điện báo trước thôi. Đồ đâu rồi? Cho tôi xem trước một chút được không? Ở trên tàu ấy. Chưa Khanh xuống đâu. Ông đi theo tôi lên tàu mà xem. Lý Quang Hạo vừa nói vừa định dẫn Lưu Quốc Phúc lên tàu. Lúc này mấy người dân đứng xem náo nhiệt bên cạnh bắt đầu khó chịu. Này Lý Quang Hạo, lúc nãy khi chúng tôi tới, sao chẳng thấy ông cho chúng tôi lên tàu để xem cái thiết bị lặn gì đó? Giờ Lưu Quốc Phúc vừa tới là ông dẫn người ta lên ngay.
Chúng ta đều là người cùng họ, cùng một từ đường cả. Sao ông lại bênh người ngoài như thế hả? Này, tôi nói cho Lý Quang Lâm biết nhé. Lúc nãy khi ông tới, có ai hỏi qua ý kiến chính chủ là tôi đây không? Nếu ông hỏi tôi thì tôi lại không cho xem chắc. Bây giờ còn ở đó lèm bèm cái gì? Tôi tới lúc đó đã hỏi thằng cả nhà ông rồi. Nó bảo là không được xem. Muốn xem thì phải đợi ông về. Ý của thằng cả nhà ông nói vậy. Chẳng phải là không muốn cho chúng tôi lên xem sao? Ta đây mới là chủ gia đình này. Thằng cả nhà tôi chắc chắn phải đợi tôi về mới dám quyết. Đó là Gia Phong. Ông tưởng ai cũng giống như ông chắc. Trẻ măng mà trong nhà chẳng có chút tiếng nói nào. Bị vợ quản cho ra bã luôn. Ta đây sao lại không làm chủ gia đình được chứ? Đám đông đứng xem nghe thấy vậy liền cười rộ lên. Mọi người bắt đầu xì xào trêu chọc Lý Quang Lâm. Ông mà làm chủ được thật á? Có cần phải sai người đi gọi Lý Minh Hòa đến để đối chất không? Ồ, hóa ra là hai gã đàn ông lớn tướng mà đều bị đàn bà trong nhà đè đầu cưới cổ à? Cả cha lẫn con đều vô dụng như nhau. Ở nhà bị vợ quản cho không ngóc đầu lên nổi. Lý Hữu nhấc thiết bị lặn không người lái lên, dõng dạc giải thích cho đám đông đang vây quanh một lượt. Sau khi giải thích xong, anh đặt thiết bị lặn xuống lại chỗ cũ. Bạn nối khố Hà Đông cũng nghe được tin, chạy hồng hộc ra bến tàu. Ái cha, cái thằng này, số ông đỏ vãi trưởng ra đấy. Hôm kia thì bắt được Đại Hoàng Ngư. Hôm nay tôi lại nghe nói, hôm qua ông kiếm được một con cá mú đỏ. Hôm nay lại vớ được cái thiết bị lặn không người. Lái này nữa, vận may của ông đúng là không ai bằng. Hê hê, chỉ là may mắn chút thôi. Sao nào, thấy ham không? Hay là ông cũng kiếm cái thuyền nhỏ đi, hai đứa mình cùng ra khơi cho có. Bạn, dù sao thuyền lớn nhà ông cũng có cha ông, lại còn anh cả và anh hai nữa. Ba anh em các ông thay phiên nhau lên tàu. Đợi đến lượt ông cũng phải mất mấy ngày cơ mà. Tôi cũng đang có ý định đó. Có điều thuyền nhỏ giờ cũng khó kiếm lắm. Đang tính nhờ ông để ý giúp tôi một chút. Nếu có cái nào phù hợp, giá cả công đạo thì báo tôi một tiếng. Được. Có tin tức gì tôi chắc chắn sẽ báo cho ông. 10 phút sau, tiếng động cơ ông Tô vang lên từ bến tàu. Thấy một chiếc Santana màu đen và một chiếc xe bán tải có dòng chữ Ngư Chính. Chiếc trước chiếc sau nhanh chóng lái vào bến tàu. Chú Lý, lâu rồi chúng ta không gặp. Đúng vậy, chú cháu mình lâu rồi không gặp. Nhưng mà chú với cha cháu thì ngày nào cũng gặp. Mấy hôm trước chú mới mua một chiếc thuyền nhỏ chỗ ông ấy. Chủ yếu là do công việc bận rộn quá, bình thường cháu không dứt ra được. Chú Lý, anh Vĩ, anh Hữu, bí thư Lưu. Đây là bí thư Trương của trấn ta. Còn đây là trấn trưởng Lưu. Đây là phó trấn trưởng Vương. Đây là chủ nhiệm biên của văn phòng đảng chính. Hai vị này là trạm trưởng Lưu và phó trạm trưởng Lâm của trạm Ngư Chính huyện. Đồng chí Lý Quang Hạo, vất vả cho mọi người rồi. Cái thiết bị lặn không người lái mà mọi người phát hiện ở đâu? Có thể để nhân viên của chúng tôi xác nhận sơ bộ tình hình trước không? Được chứ. Nó đang được để ở đằng sau kia. Anh Hữu, anh Vĩ, hai đứa dẫn mấy vị lãnh đạo và tiểu Lưu qua đó xem đi. Không vội, đồng chí Lý Quang Hạo. Chúng ta đợi một lát. Các đồng chí bên đồn biên phòng sắp đến rồi. Đợi họ đến rồi chúng ta cùng qua xem. Như vậy sẽ đúng quy trình hơn. Được, nghe theo sắp xếp của lãnh đạo. Một lát sau, tiếng còi cảnh sát từ xa vọng lại gần. Xe của đồn biên phòng cũng đã tiến vào bến tàu. Mấy anh công an nhanh chóng xuống xe, bắt đầu duy trì trật tự, giăng dây phong tỏa. Thưa bà con lối xóm, khu vực bến tàu cần được phong tỏa tạm thời, sẽ không làm mất nhiều thời gian của mọi người đâu. Mong mọi người thông cảm. Đợi dây phong tỏa giăng xong, trật tự hiện trường đã ổn định. Bí thư Trương lúc này mới dẫn theo đoàn người đi đến bên cạnh cái thiết bị lặn không người lái đó. Đồn trưởng Dương ngồi xổm xuống, quan sát kỹ cái vật thể hình trụ đó. Đồn trưởng Dương có phát hiện gì cứ nói thẳng. Không cần em ngại, thứ này là do gia đình đồng chí Lý Quang Hạo phát hiện được ở trên biển. Họ là những người có công, có quyền được biết tình hình. Vâng, thưa bí thư, cơ bản có thể xác nhận đây đúng là một thiết bị lặn không người lái. Nhưng vừa nãy tôi đã so sánh kỹ với hình ảnh về các thiết bị trên và dưới mặt nước trong thông báo nội bộ mới phát hành gần đây. Tạm thời chưa tìm thấy mẫu mã nào hoàn toàn khớp cả. Nghĩa là đây rất có thể là một mẫu mới mà chúng ta chưa nắm được và chưa từng tiếp cận qua. Hoặc có thể là mẫu mới nhất do phía Mỹ thả xuống.
Loại mới nhất đấy. Anh chắc chứ? Cơ bản là có thể khẳng định. Thiết bị lặn này vẻ ngoài còn rất mới. Khả năng rất cao đây là một mẫu mã mới. Đúng là cây muốn lặng mà gió chẳng ngừng. Đám bên kia vẫn chưa từ bỏ ý đồ xấu với ta đâu. Chủ nhiệm Điền, các đồng chí cảnh sát biển từ huyện qua đây mất bao lâu? Ngoài ra, trạm hải quân gần nhất là ở đâu? Cách đây bao xa? Chủ nhiệm Điền đang định trả lời. Trên mặt biển bỗng truyền đến một thứ phá tan. Sự tĩnh lặng. Thấy hai chiếc tàu cảnh sát biển sơn màu xám đang lao nhanh về phía bến tàu. 8 người được trang bị đầy đủ, thái độ nghiêm nghị nhanh chóng lên bờ. Chào các đồng chí lãnh đạo. Đội 1 cảnh sát biển thuộc Tổng đội Biên phòng Công an tỉnh, Trung đội tàu chiến trên biển, nhận lệnh tới tiếp quản các việc tại bến tàu thị trấn Đại Hải. Tôi là Trung đội trưởng Chu Minh. Đội trưởng Chu, các anh tới kịp lúc quá. Các đồng chí bên đồn công an vừa xác nhận sơ bộ. Đây có thể là một loại thiết bị lặn không người lái mới, đang cần trình độ kỹ thuật của các anh để giám định và xử lý thêm. Sở trưởng Dương và Bí thư Trương. Cho hỏi ai là đồng chí Lý Hữu? Chào đội trưởng Chu. Tôi chính là Lý Hữu. Tình hình khẩn cấp. Phiền cậu đi cùng các đồng chí của chúng tôi lên tàu cao tốc, làm một bản tường trình sơ bộ được không? Dạ được, không vấn đề gì. Nhanh chóng, đội trưởng Chu đeo găng tay, đi tới bên cạnh thiết bị lặn và chỉ đạo đồng nghiệp chụp ảnh lấy chứng cứ từ nhiều góc độ. Sở trưởng Dương nhận định không sai. Trong kho dữ liệu hiện có của chúng tôi, không tìm thấy mẫu mã nào khớp hoàn toàn với cái này. Đây rất có thể là một mẫu mới, hoặc một mẫu đã qua cải tiến đặc biệt. Theo quy định, tổ chức nhất định sẽ ghi nhớ đóng góp của các anh. Chuyện khen thưởng hay không cũng không quan trọng. Những thứ cần nộp chúng tôi chắc chắn sẽ nộp. Có điều này cần báo cáo, đội trưởng Chu. Em trai thứ hai của tôi là Lý Lợi đang phục vụ trong hải quân. Năm nay đã là năm thứ 7 rồi. Năm kia khi chú ấy về nhà thăm thân, có kể với chúng tôi là phải luôn cảnh giác với vật thể trôi nổi không xác định trên biển, hay mấy cái thiết bị khả nghi gì đó. Còn nữa, trước khi các anh đến, chúng tôi thông qua kênh liên lạc quân sự đã thử liên lạc với phía quân đội. Bên đó bảo sẽ cử người qua đây. Trong nhà có quân nhân tại ngũ, càng chứng tỏ rằng ý thức quốc phòng và sự cảnh giác của cả nhà đều rất cao. Tình hình này rất quan trọng. Chúng tôi sẽ ghi chép lại hồ sơ chi tiết và báo cho đơn vị liên quan theo đúng quy định. Làm sao cậu nhận ra đây không phải là ngư lôi? Tình hình căng thẳng năm ngoái, ở đây nhiều người đã thấy ngư lôi được vận chuyển rồi. Ngư lôi thường có phần đầu là bộ phận chiến đấu. Hình dáng tuy có chút giống, nhưng cái này trông giống một chiếc tàu ngầm nhỏ hơn. Hơn nữa bên trên còn có cấu tạo tay cầm rõ ràng này. Sau khi Lý Hữu hoàn thành bản tường trình, tiếp theo Lý Quang Hạo lại được mời lên. Sau đó là nhà họ Lý và những người tham gia khác cũng lần lượt được mời lên tàu cao tốc hoặc xe cảnh sát để phối hợp hoàn thành biên bản thẩm vấn. Sau khi xong xuôi mọi thủ tục thì đã đến khoảng 5 giờ chiều. Đội trưởng Chu và mọi người chuẩn bị rời đi. Phát hiện lần này của các anh rất quan trọng và cũng rất kịp thời. Về việc khen thưởng, sau khi tôi về trong hôm nay, sẽ làm thủ tục đề xuất cho các anh. Trên thị trấn và huyện cũng sẽ biểu dương các anh. Tiền thưởng, chúng tôi sẽ hỗ trợ xin cấp và phát súng theo tiêu chuẩn cao nhất. Các anh là niềm tự hào của cả thị trấn. Các cảnh sát biển cuối cùng đã cẩn thận đặt thiết bị lặn không người lái đó vào một chiếc thùng vận chuyển bằng kim loại có lớp đệm đặc biệt. Sau khi niêm phong kỹ, hai cảnh sát biển đã khiêng nó lên một trong các con tàu. Tàu cao tốc, chiếc tàu đó nổ máy trước, lướt sóng lao đi, tiến thẳng về phía hải quân. Sau khi cảnh sát biển và người của chính phủ rời đi, đám đông hóng hớt vừa bị chặn ngoài vòng phong tỏa lại lập tức ùa vào. Bà đưa hai đứa con dâu với thằng Ngạn về nhà trước đi, lo chuẩn bị cơm tối. Ba cha con tôi dỡ nốt chỗ hải sản trên thuyền xuống, sẽ về ngay thôi. Ông Lý, rốt cuộc là chuyện gì thế? Tôi nghe người ta nói nhà ông vớt được của ngư lôi dưới biển à? Thật hay giả vậy? Vớt được ngư lôi gì chứ? Là vớt được cái máy gián điệp. Thứ đó gọi là thiết bị lặn không người lái, là của tụi Mỹ đấy. Thấy nó thì chắc chắn phải giao nộp rồi. Vừa về là báo cho chính phủ liền, nên họ mới vội vàng chạy tới. Rốt cuộc là cái thứ gì vậy? Tôi đã cố chạy về thật nhanh mà chẳng thấy bóng dáng nó đâu. Hình như gọi là thiết bị lặn không người lái. Lúc này tôi có liếc qua một cái, trông y hệt như của ngư lôi vậy. Ông Lý này, giao thứ này lên chắc chắn chính phủ sẽ khen thưởng nhỉ? Được bao nhiêu tiền vậy? Đúng đó, đúng đó. Ông Lý tiết lộ chút đi.
Cụ thể là máy móc gì tôi cũng chẳng rành. Phải nghe chuyên gia thôi. Thường thì chắc chắn có, nhưng bao nhiêu thì tôi cũng không biết. Vâng, dù sao hôm nay mọi người cũng thấy rồi đó. Sau này đi biển, nếu gặp mấy thứ kỳ quái như vậy, nhất là loại giống ngư lôi nhưng lại hơi khác khác, thì nhớ để ý đừng có chạm lung tung. Cứ báo ngay cho chính phủ là đúng nhất. Thôi được rồi, lúc khác rảnh thì tán dóc sau. Tôi vừa mới về, hải sản trên thuyền vẫn chưa dỡ được tí nào. Phải làm việc thôi. Đúng, mọi người đừng vay lấy ông Lý nữa. Để người ta dỡ hàng đã. Ba cha con Lý Quang Hạo cuối cùng cũng quay lại thuyền nhà mình. Nhìn 11 bao tải lớn chất thành đống trên bong tàu. Còn có mấy thùng nước đựng đầy cá, túi lưới và giỏ hàng. Cả ba người đều hơi lo vì đồ đạc quá nhiều. Một chuyến chắc chắn không thể chở hết. Hơn nữa bến tàu lúc này đang rất đông người. Đã có những người tinh mắt để ý đến thuyền của họ. Chuyến thu hoạch khác thường này. Anh Hữu, có phải chú còn bắt được một con tôm hùm cầm tú không? Đúng vậy anh cả. Không chỉ tôm hùm cầm tú đâu, chị dâu và mẹ hôm nay cũng bắt được nhiều qua xịn. Qua và tôm đều đang đựng trong thùng và lưới. Toàn là những hàng tuyển chất lượng. Anh Vĩ, anh Hữu, hai đứa bây giờ mau đi đi. Mỗi đứa đẩy một cái xe cải tiến qua đây. Chúng ta cố gắng một chuyến mang hết chỗ này. Về nhà luôn, đừng có chuyển qua chuyển lại. Hôm nay bến tàu đông người quá. Nếu để quá nhiều người biết chúng ta ở hòn đảo hoang nào mà đào được nhiều đồ tốt như vậy, chắc chắn sẽ có kẻ này sinh lòng đố kỵ. Lão Vương Hữu Tài kia cái miệng rộng lắm. Đợi lúc bán hàng tôi phải dặn kỹ ông ta. Bảo ông ta đừng có đi rêu rao khắp nơi. Đợi khi hai anh em đẩy xe quay lại, ba người lập tức bắt tay vào làm. Nhiều người vừa mới cập bến, nghe tin về thiết bị lặn không người lái. Có người quan hệ tốt với Quang Hạo, trực tiếp ghé sát xe đẩy hỏi Quang Hạo. Nghe nói hôm nay mấy ông không chỉ vớt được cái thiết bị lặn không người lái đó, mà còn kiếm được không ít hải sản. Trong mấy bao tải này đựng gì thế? Nhiều thế này, Quang Hạo, bên trong là hàng xịn gì vậy? Còn dùng lưới đánh cá che kín mít thế này. Cho bọn tôi mở mang tầm mắt tí đi. Chỉ là mấy con ốc với vỏ sò thôi. Có gì mà xem đâu. Sợ chúng tôi cướp của ông chắc. Các ông đã biết là ốc với vỏ sò rồi, thì còn gì để xem nữa. Được rồi, không thèm cãi với các ông nữa. Trời cũng sắp tối rồi, phải mau về nhà thôi. Anh Vĩ, anh Hữu, về thôi mẹ. Lát sau, ba cha con người trước người sau kéo xe ba gác, khó khăn chen qua đám đông, đi về phía trong làng. Cuối cùng cũng rời khỏi đám đông ồn ào ở bến tàu. Đi đến đoạn đường tương đối yên tĩnh. Cái làng mình ấy mà, bé như lòng bàn tay thôi, chẳng có bí mật nào giấu nổi đâu. Mấy thứ hôm nay, tối nay chúng ta kéo hết về nhà cũ, đóng cửa bảo nhau, cả nhà cùng nhau lựa và phân lại. Cha với mẹ con sẽ lặng lẽ mang sang chỗ Vương Hữu Tài bán. Ít người ít chuyện. Được đó cha. Nhưng lúc cha và mẹ đi bán, thực sự phải dặn kỹ lão Vương Hữu Tài đó, bảo lão giữ mồm giữ miệng vào, đừng có đi rêu ra chúng ta bán cái gì, bán được bao nhiêu. Đúng là cha, lão đó vì muốn ép giá, chuyện gì cũng dám nói ra ngoài hết. Cha biết rồi, cha tự có tính toán. Tháng 4, con tính xử lý con tôm hùm cầm tú kia thế nào? Thứ này quá gây chú ý rồi. Cha, vốn dĩ con không định bán cho lão Vương, con định tự mình mang lên tỉnh bán. Dù sao chỗ mình cách tỉnh thành cũng không xa, đi xe cũng tiện. Tỉnh thành nhiều tử lầu lớn, người sành sỏi cũng nhiều, sẽ bán được giá tốt. Cũng không dễ bị đồn đại ở cái nơi nhỏ bé này. Ý này của em hay đấy. Tôm hùm cầm tú khó nuôi sống lắm, để lâu dễ bị sụt cân, mất mã. Thế này đi, cứ mang về nhà cũ trước, tìm cái chậu nước lớn nuôi cho khéo. Đợi tối nay lựa xong mấy thứ tạp nham kia, xử lý xong xuôi, con hãy mang nó về nhà mà nuôi. Sáng sớm mai tranh thủ đi ngay, lên tỉnh hoặc lên huyện, tìm tiểu lầu uy tín mà bán, chứ bán cho lão Vương đúng là quá lộ liễu. Được, sáng mai con sẽ đi sớm. Anh cả, anh đi cùng với mẹ đi. Mang cái xe ba gác này đi trả cho người ta trước, nhân tiện kéo mấy sọt cá này đến chỗ chú Hữu Tài luôn. Đi nhanh về nhanh nhé. Được rồi, Vương Tam muội đáp lời, rồi cùng Lý Vĩ đẩy xe ba gác ra khỏi cửa. Dương Tú nhìn sân nhà chất đầy bao tải và xô nước. Tên tên, Tú ơi, em xem đây là cái gì này? Đây là tôm hùm cầm tú ư? Thế nào, lợi hại chưa? Lợi hại thật, anh là nhất luôn.
Đừng sợ, con này giờ vẫn còn sống nhăn răng đây. Em chặn thử đi, nó không hẹo ngay được đâu. Thật không? Đương nhiên là thật rồi. Thôi thôi, đừng chạm vào làm nó hỏng mất. Mau tìm chỗ nào tốt mà nuôi nó đi. Nhỡ mà có mệnh hệ gì thì lỗ nặng đấy. Lát nữa để cha mang sang chỗ chú Hữu Tài bán đi. Ai bảo với em là anh định bán cho chú Hữu Tài? Không bán cho chú Hữu Tài thì bán cho ai? Lên tỉnh mà bán chứ. Sáng sớm mai anh sẽ lên tỉnh một chuyến. Trên tỉnh nhiều ông chủ giàu có, tủ lầu lớn cũng nhiều. Gặp người biết nhìn hàng sẽ bán được giá hơi. Ý kiến này hay đấy. Giờ mau đem con tôm hùm này cất đi. Rửa mặt rồi nghỉ ngơi chút. Chờ anh cả với mẹ về rồi mình khai đũa. Được. Lý Hữu đi tìm một cái chậu nước lớn nhất, bỏ con tôm hùm vào đó nuôi. Không lâu sau, Lý Vĩ và Vương Tám Muội cũng bán cá xong, trả xong xe ba gác rồi quay về. Sau bữa cơm, 6 người lớn một đứa trẻ vây quanh sân nhà cũ. Dưới ánh đèn, bắt đầu phân loại hải sản trong 10 mấy cái bao tải. Hàu biển, các loại ốc qua, bạch tuộc được phân chia từng loại. Bận rộn đến hơn 9 giờ tối mới coi như xong việc. Giờ chúng ta đem đống đồ bán được này kéo hết sang chỗ chú Hữu Tài bán đi. Đêm muộn rồi ít người, cho yên tĩnh. Lao Tứ, Tú ơi, mọi người cũng mệt mỏi cả ngày rồi, về nhà nghỉ ngơi trước đi. Tiền bán được mẹ cứ giữ lấy, sáng mai đưa cho Tú là được. Lý Hữu mệt mỏi suốt cả ngày, gần như vừa chạm lưng xuống giường là đã ngủ say. Đến khi anh tỉnh dậy lần nữa, trời vẫn còn chưa sáng hẳn, nhưng hệ thống tình báo trong đầu đã hoàn tất cập nhật. Bản tin tình báo thứ 2 đến thật đúng lúc. Hệ thống như biết rõ điều tôi đang cần nhất lúc này, chính là bán con tôm hùm cầm tú này được giá hơi, tránh được sự ghen tị và rắc rối tại địa phương. Bản tin thứ 3 liên quan đến chuyện gia đình. Thấy vợ mình là Dương Tú có ý định về nhà ngoại ăn Tết, trong lòng Lý Hữu bỗng thấy hơi áy náy. Lý Hữu lập tức quyết định Tết Đoan Ngọ năm nay sẽ cùng Dương Tú về nhà ngoại. Đi vào phòng bếp, vốn tưởng Dương Tú chắc chắn đang chuẩn bị bữa sáng, không ngờ bếp núc im lìm trên lò. Bữa sáng đã nấu xong và đang được giữ ấm trong nồi. Trên bàn lại đặt một mảnh giấy nhỏ bị cái bát đè lên. Bên cạnh còn có vài tờ tiền lẻ. Lý Hữu cầm mảnh giấy lên, trên đó là nét chữ thanh tú của Dương Tú, mẹ và chị dâu. Trời chưa sáng đã lại ra đại vi tiêu rồi. Em qua nhà cũ gọi Lâm Ngạn dậy rồi trông nó. Anh ăn sáng xong thì xuất phát lên tỉnh sớm nhé. Đừng có lề mề đấy. Đi đường chú ý an toàn. Ăn vội bữa sáng, thấy Dương Tú vẫn chưa về, anh bèn đổ trống cái xô nước lớn nhất trong nhà. Cẩn thận cho con tôm hùm cầm tú còn khá khỏe kia vào bên trong, vác cối lên vai rồi đi về phía thị trấn. Đến ngã tư trung tâm thị trấn, anh lại đợi được chuyến xe khách đầu tiên lên tỉnh trong ngày hôm nay. Bước xuống khỏi xe khách, Lý Hữu đứng bên lề đường xa lạ ở tỉnh thành, nhìn cảnh xe cộ tấp nập trước mắt, người qua kẻ lại rộn ràng. Trong lòng bỗng dâng lên một nỗi niềm khó tả. Kiếp trước anh làm lụng vất vả trên biển nửa đời người, vất vả làm mới ở trên tỉnh, mua cho mỗi đứa con trai một căn nhà. Nhà cửa xong xuôi còn chưa kịp hưởng phúc mấy ngày, vậy mà vừa chớp mắt một cái, vậy là đã quay lại 30 năm trước. Mọi thứ phải bắt đầu lại từ đầu. Đúng là càng nghĩ càng thấy tức mà. Thôi bỏ đi, không nghĩ nữa. Sau khi xuống xe tại bến xe khách, Lý Hữu lại hỏi thăm thêm mấy người nữa, mới hỏi rõ được vị trí của Từ Lâu Mân Giang Xuân, vị trí đại khái của Từ Lâu, và cả việc phải bắt xe buýt số mấy để đến Đông Nhai Khẩu. Đã đến Đông Nhai Khẩu, hành khách vui lòng xuống xe. Đúng rồi đó. Men theo đường phố đi bộ thêm một đoạn, không tốn quá nhiều công sức, Lý Hữu đã nhìn thấy biển hiệu của Từ Lâu Mân Giang Xuân. Anh chỉnh đốn lại quần áo, đeo gùi trên lưng rồi tiến thẳng về phía cổng từ lầu. Chào anh ạ. Xin hỏi anh đến dùng bữa hay là... Chào anh, tôi nghe nói ở đây có người muốn thu mua hải sản quý hiếm. Tôi đến để bán hàng biển. Hóa ra là vậy. Phiền anh cho tôi xem qua hàng anh mang tới trước. Anh vui lòng đợi một lát, tôi đi gọi người phụ trách của chúng tôi qua đây. Cậu đến để bán hải sản tươi sống à? Nghe nói là tôm hùm cầm tú. To chừng nào, nặng bao nhiêu? Dạ đúng vậy ông chủ. Tôi có một con tôm hùm cầm tú. Xin hỏi tôi nên xưng hô với ông như thế nào? Hôm nay tôi ở bến xe, nghe người ta nói Từ Lầu Mân Giang Xuân có một ông chủ lớn đang tìm kiếm một số hải sản tươi sống hàng cực phẩm, nên tôi mới mạo muội tìm đến hỏi thử. Tôi chính là chủ của Từ Lầu này, Đỗ Khải Nghĩa.
Hậu sinh à, có thể cho tôi xem hàng trước được không? Tất nhiên là được ông chủ Đỗ. Chà, hàng tốt. Ở đây người đi qua kẻ lại đông đúc, nói chuyện không được tiện cho lắm. Hậu sinh, cậu theo tôi lên văn phòng tầng 3 trước. Chúng ta lên đó thông thả bàn bạc, thấy sao? Mọi việc nghe theo sự sắp xếp của ông chủ Đỗ. Còn chưa bước vào văn phòng tầng 3, qua cánh cửa đang mở, Lý Hưu đã nhìn thấy bên bàn trà còn có một người đàn ông mập mạp, mặc chiếc áo polo giản dị đang ngồi đó, đang bưng chén trà nhâm nhi thưởng thức. Đây chắc hẳn là vị ông chủ Hùng thẳng đến từ Hương Cảng. Ông chủ Hùng đúng không? Cậu em, mau ngồi xuống đây rồi nói chuyện. Lý Hưu ngồi xuống bên cạnh bàn trà. Cậu em, hôm nay vận may của cậu thực sự rất tốt đó. Người bên cạnh tôi đây chính là ông chủ Hùng thẳng đến từ Hương Cảng. Mấy ngày nay ông chủ Hùng đang ở chỗ tôi, nhờ tôi tìm giúp một ít hải sản tươi sống thượng hạng để làm quà mừng thọ cho lão gia tử nhà ông ấy. Nếu cậu đến muộn một ngày, có lẽ ông chủ Hùng đã quay về Hương Cảng rồi. À, tôm hùm cầm tú. Con tôm hùm cầm tú lớn thế này sao? Cậu em, cậu kiếm được thứ này ở đâu vậy? Xin lỗi. Tôi kích động quá. Tôi không có ý dò hỏi nguồn hàng của cậu đâu. Tôi hiểu quy tắc mà. Biết là ngư dân các cậu có lối đi và cơ duyên riêng. Không sao đâu, ông chủ Hùng chủ yếu là do may mắn gặp được ông chủ Đỗ thôi. Ông chủ Hùng, đồ thì các ông cũng thấy rồi. Chỉ là không biết các ông có muốn lấy con tôm hùm cầm tú này không? Nếu muốn thì cứ ra giá đi. Chắc hẳn hai vị ông chủ đây cũng rõ tình hình sản vật biển 2 năm nay, kích thước thế này, phẩm chất tôm hùm cầm tú như thế này, căn bản không phải là vấn đề có muốn bắt hay không, mà là căn bản không thể gặp được. Chỉ có thể gặp chứ không thể cầu. Cậu em, con tôm hùm cầm tú này đang để trong túi lưới, lại còn bỏ trong thùng, chúng tôi cũng không nhìn rõ được. Cậu xem thế này có được không? Bên tôi sẽ cung cấp một bể cá thủy tinh, tạm thời nuôi tôm hùm ở trong đó. Thứ nhất là để nó thoải mái hơn chút. Thứ hai cũng tiện để chúng tôi chiêm ngưỡng kỹ phẩm chất. Ngoài ra, chiều dài thực tế của tôm hùm cùng những thông số cân nặng cụ thể chúng tôi phải đo đạc lại mới có thể đưa ra mức giá chính xác và công bằng nhất. Không biết cậu có đồng ý không? Không vấn đề gì, ông chủ Hùng. Các ông cứ việc sắp xếp. Lát sau, có vài nhân viên của tủ lầu đi tới. Cẩn thận từng chút một, khiêng một cái bể cá bằng kính trong suốt dài khoảng 1 mét đi vào. Đỗ Khải Nghĩa đích thân ra tay, dùng vật lưới cẩn thận nhấc con tôm hùm cầm tú đó ra khỏi thùng. Đầu tiên đặt lên một chiếc cân điện tử nhỏ, trọng lượng định khoảng 6 cân 3 lạng, 63 cm, 63 cm, vậy mà còn chưa tính cả chiều dài râu. Sự quý hiếm của tôm hùm cầm tú thì tôi không cần nói nhiều rồi. Hơn nữa con này của cậu bất kể là kích cỡ, hình dáng hay màu sắc đều thuộc hàng cực phẩm. Nói thật lòng nhé, loại hàng này nếu ở Hương Cảng mà gặp được, không có 20-30 nghìn đô Hương Cảng thì đừng hòng mua được. Nhưng đây dù sao cũng không phải Hương Cảng. Ở Đại Lục, tôi chắc chắn không thể trả cho cậu cái giá trên trời như bên đó. Nhưng cậu yên tâm, giá cả tuyệt đối sẽ khiến cậu hài lòng. Dù sao thì loại tôm hùm cầm tú kích cỡ này, đặt ở đâu cũng là báu vật có tiền cũng khó mua. Về giá cả, tôi sẽ không tính toán chi ly với cậu nữa. Chốt luôn giá 6.000 tệ tiền mặt, thấy sao? Hùng lão bản sảng khoái thật. Vậy tôi cũng dứt khoát luôn. 6.000 tệ, chốt đơn. Tốt lắm, chàng trai trẻ khá đấy. Đi theo tôi đến phòng tài vụ lấy tiền. Lý Hữu lại đi theo Đỗ Khánh đến phòng tài vụ phía sau tủ lầu. Kế toán trong phòng tài vụ đến xong 60 tờ. Dùng băng giấy buộc lại. Đồng chí, đây là 6.000 tệ, anh đếm lại một lần để xác nhận nhé. Chàng trai trẻ, sao vậy? Có phải đây là lần đầu tiên trong đời cậu được cầm nhiều tiền như thế này không? Để Đỗ tổng chê cười rồi, thật không giấu gì ngài. Tôi lớn ngần này rồi, đúng là lần đầu tiên tận mắt nhìn thấy, tận tay cầm nhiều tiền đến thế. Đã có lần đầu tiên này rồi, thì sẽ có lần thứ hai, thứ ba thôi. Sau này có hàng tốt nhớ lại đến tìm tôi. Đỗ tổng, cho hỏi nhà vệ sinh ở đâu à? Tôi muốn đi giải quyết một chút. Ra ngoài rẽ phải, cuối hành lang là tới. Vâng, cảm ơn Đỗ tổng.
Vào trong buồng vệ sinh, anh đóng cửa lại, kéo ống quần ngoài lên, lộ ra chiếc quần bên trong mà tối qua Vương Tam Muội đã đặc biệt khâu cho anh. Ở ngay mặt trong cặp quần, không một cái túi lớn vừa sâu vừa chắc chắn. Lý Hưu đem số tiền còn lại nhét vào cái túi trong xác người này. Quay lại văn phòng tầng 3, Đỗ Khải Nghĩa lấy giấy bút ra, viết một số điện thoại đưa cho Lý Hữu. Này chàng trai, đây là số điện thoại quầy lễ tân từ lầu của chúng tôi. Sau này nếu cậu lại kiếm được món gì lạ và tốt, không chắc bên tôi có thu mua không, hoặc muốn hỏi thăm giá cả, có thể gọi điện tới hỏi trước. Số điện thoại này thường sẽ gặp được tôi, hoặc để lại lời nhắn cũng được. Dạ vâng sếp Đỗ, cháu nhớ rồi. Cảm ơn sếp Đỗ nhiều. Cháu còn muốn hỏi chút, sao quý phi loại này từ lầu mình có thu không à? Loại số lượng lớn mà chất lượng tốt đấy ạ. Ồ, sao quý phi là nguyên liệu cao cấp thường dùng của từ lầu. Làm sashimi, nấu canh hay hấp tỏi băm đều rất được ưa chuộng. Sao, cậu đang có nguồn hàng à? Dạ không phải, cháu chỉ muốn hỏi thăm giá cả trước, để sau này nếu có gặp thì cũng biết đường mà tính. Cứ có hàng là liên hệ bất cứ lúc nào nhé. Sếp Đô, còn việc nhỏ này muốn làm phiền chú. Cửa hàng bách hóa gần đây ở đâu vậy à? Cháu muốn đi dạo chút. Ha ha ha. Ngay ở Đông Nhai khẩu thôi. Cậu xuống lầu ra khỏi cửa rồi rẽ trái. Thấy cái cửa hàng âm thanh đang mở nhạc rất to kia không? Cửa hàng bách hóa nằm ngay bên cạnh nó. Biển hiệu to lắm, nhìn cái là thấy ngay. Dạ vâng, cảm ơn sếp Đỗ và sếp Hùng rất nhiều. Vậy cháu xin phép cáo từ trước ạ. Xe đua 4 bánh, xe đua đó chơi vui nhất luôn. Trong lớp con có mấy bạn có rồi đó. Mẹ cũng mua cho con một chiếc nhé. Con năn nỉ mẹ đó. Ngoan nào, cái đó đắt lắm. Đợi vài hôm nữa mẹ lĩnh lương, rồi mẹ mua cho con, được không? Lý Hưu nhớ lại, kiếp trước hình như cũng vào tầm tháng 9 năm nay. Không lâu sau khi tiểu than cầu Lý Lâm Ngạn tự trường, trong trường tiểu học của trấn, có mấy đứa trẻ nhà khá giả đã mang theo những chiếc xe đua 4 bánh cực mốt này, khiến đám trẻ khác trong trường vô cùng ngưỡng mộ. Tiểu than cầu về nhà là bám lấy bố nó, Lý Vĩ, nhất định đòi mua cho bằng được. Tiểu than cầu xin bố không xong, lại chạy sang tìm người chú này. Lúc đó Lý Hữu đang túng thiếu, chẳng thể nào đào ra tiền mà mua. Tại vị trí nổi bật trong bách hóa tổng hợp, đang bày bán mấy mẫu xe đua 4 bánh khác nhau. Lý Hữu không chút do dự chốt luôn 2 chiếc cho tiểu than cầu. Anh lại đẩy một xe đầy đồ đi thanh toán, rồi nhét hết các túi lớn túi nhỏ vào gùi. Chiếc gùi lập tức đầy ắp đồ đạc. Anh không vội vàng về nhà ngay, mà đeo gùi trên lưng, tiếp tục đi dọc theo con phố. Đi được khoảng 20 phút, anh đã đến chợ ma trên đường Dương Châu. Ông chủ, ở đây có cần câu cũ không? Loại dùng để câu biển ấy. Đồ câu với cần câu thì không có. Có lấy dây câu không? Dây nan lan hay dây bện đều có đủ. Mỗi cuộn dài 100 mét. Dây nan lan 5 tệ một cuộn, dây bện thì 20 tệ. Lý Hữu nhận lấy rồi xem xét kỹ lưỡng. 2 cuộn dây này bảo quản còn rất tốt. Được, 2 cuộn này tôi lấy. Lý Hữu tiếp tục đi xem các hàng khác. Hàng thứ 2, hàng thứ 3, hàng thứ 4 nếu không phải bán bách hóa chính quy thì cũng không có đồ câu. Đi mãi đến tận hàng thứ 6 mới gặp được một tiệm có bán đồ câu. Cần câu à, tôi có một cây hàng xịn đây. Là cần câu biển xách tay từ bên Nhật về, hàng nhập khẩu chính tông luôn. Có 2 ngọn cần để dự phòng. Cần thu khúc cũng có, tay cầm máy câu, khen chống xoắn, dây dẫn, bộ khen đầy đủ cả. Cây cần này ít nhất cũng giá này 200 tệ. Ông chủ, đây là chợ ma mà ông dám hết giá 200 tệ. Lấy ra cho tôi xem hàng đã rồi tính. Ông chủ thấy anh không bị cái giá đó làm cho chùn bước, ngược lại còn muốn xem hàng, biết ngay là người trong nghề hoặc thật lòng muốn mua. Liền quay người vào trong, lấy ra một cây cần nằm trong túi vải cũ. Lý Hưu đón lấy, rút ra vài lóng xem thử. Ánh mắt lập tức sáng lên. Ông chủ bớt chút được không? Tôi chủ yếu là câu trên bờ. Cây cần câu máy này của ông thân hơi cứng, câu trên bờ không được hợp cho lắm. Tôi còn phải tìm người về độ lại. 100 tệ, tôi chốt luôn. Cậu thanh niên, tôi hỏi người sành sỏi rồi. Đây là hàng hiệu của Nhật Bản đấy, giá trị lắm đó. Cậu cứ ra mấy tiệm đồ câu chính quy mà xem. Không có 500-600 tệ thì đừng hòng mua được. Làm ăn thì phải thành thật với nhau. Cái tôi cần là cần câu gành hợp câu bờ. Còn cây này của ông là cần câu thuyền. Tôi mua về còn phải tốn thêm tiền sửa.
Phiền phức lắm, 100 tệ thôi. Được thì tôi xì tiền ra luôn. Cậu thanh niên này, nhìn cậu tuổi còn trẻ mà trả giá gắt thật đấy. Chẳng biết học ai cái thói này, thôi thế này đi. 150 tệ, thấp hơn nữa là không được đâu. Giá tôi nhập vào còn cao hơn thế này. Được rồi, 150 thì 150. Coi như kết thêm người bạn vậy. Sảng khoái. Đến lúc anh rời tiệm đồ câu đi tới gần bến xe, thì vừa vặn kịp chuyến xe sắp khởi hành quay về thị trấn Phách Hải. Lúc Lý Hữu đeo chiếc gùi đầy áp đồ đạc đi đến trước cổng sân nhà mình, ngước lên nhìn thì mặt trời đã đứng bóng rồi. Tú ơi, anh về rồi. Tiểu Thang Cầu, lại đây mau. Chú mang đồ ăn ngon với đồ chơi về cho cháu đây. Nè, cho cháu đó, tự chơi đi nhé. Xe hơi giống trong tivi nè. Cái lồng đó bán được bao nhiêu tiền vậy? Sao anh mua nhiều đồ thế này? Trên đường về không gặp chuyện gì chứ? Vào nhà đi, vào nhà rồi nói. Anh, ái cha, anh làm gì thế? Ban ngày ban mặt thế này, không được đâu. Em nghĩ đi đâu thế? Anh lấy tiền mà. Hê hê, sao nào, có phải là muốn rồi không? Chéo đi nha. Ai thèm chứ? Không vội, không vội. Nhiều thế này sao? Cái lồng đó bán được tổng cộng 6.000 tệ. Anh tiêu hết hơn 700 tệ mua đống đồ này với lộ phí rồi. Đây là 5.200 tệ còn lại. Đừng nói gì vội, đợi em đếm xong đã. Được, em cứ đếm đi. Trong lúc Dương Tú đang đếm tiền, Lý Hữu đi ra sân đóng chặt cổng lại, dặn Tiểu Thang Cầu cứ ở trong sân mà chơi, đừng chạy lung tung. Sau đó anh quay vào nhà bê cái gùi vào phòng trong, bắt đầu lấy từng món đồ ra. Đợi Dương Tú đếm tiền xong xuôi, xác nhận đúng là 5.200 tệ, Lý Hữu cũng vừa lúc lấy hết đồ ra, bày đầy ra đất. Nè, mua cho em đấy. Thích không? Lỡ mua rồi thì thôi. Nhưng giờ bụng em đang to thế này, mua về em cũng có mặc được đâu. Là lỗi của anh. Lúc đó anh chỉ nghĩ em mặc vào chắc chắn sẽ đẹp nên mua luôn, chẳng nghĩ ngợi gì nhiều. Đẹp gì chứ, chẳng phải đều như nhau sao? Thôi được rồi, để em đi cất tiền đã. Ái cha, vẫn còn ở bên ngoài kìa. Chú Hữu, mấy cái này cháu ăn được không? Được chứ, giờ cháu ăn luôn cũng được. Nhưng không được ăn quá nhiều đâu. Cẩn thận sâu răng đấy. Ô à, tuyệt quá. Thì mới ăn kẹo nè, ngọt lắm. Cảm ơn anh Ngạn nhé, anh Ngạn thật hiểu chuyện. Cháu tự ăn đi, ở đây vẫn còn nhiều lắm. Mê mơ, ha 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 ha. Thằng nhóc này, đúng là không phân biệt được ai mới là đại ca nhỉ. Mấy thứ này đều là do chúng mày đấy lặn lội đường xa, mang từ trên tỉnh về đấy. Sao anh mua nhiều đồ thế này? Đều là cái gì vậy à? Chỗ này là cho chị dâu cả với mẹ. Ba người phụ nữ các em, bình thường quán xuyến việc nhà vất vả rồi, dùng để dưỡng da tay, da mặt. Còn đây là cho anh cả với cha. Họ đi biển vất vả, cho họ hút chút thuốc ngon, uống chút rượu xịn. Đợi tối họ về thì em mang qua cho họ nhé. Dạ, em biết rồi. Lúc họ về em sẽ đưa cho. Con tôm hùm cầm tù đó quý giá đến thế sao? Một con mà bán được tận 6.000 tệ. Thật đúng là không thể tin nổi. Hôm nay đúng là vận may đến thật. Trên tỉnh tình cờ gặp được một đại ông chủ, từ Hương Cảng tới lo đại thọ cho lão gia tử. Ông ấy lặn lội đi tìm hải sản thượng hạng, không thiếu tiền nên mới bán được giá cao vậy. Nếu không gặp được vị đại gia đó, ở vùng mình chắc chắn không bán nổi giá này đâu. Anh Tú, tờ giấy này em cất cho kỹ. Là số điện thoại của ông chủ Đỗ, từ lầu Mân Giang Xuân trên tỉnh đấy. Ông ấy bảo rồi, sau này nếu mình có hàng gì ngon, cứ liên hệ cho ông ấy. Từ lâu của họ cần. Vâng, để em cất đi. Anh bảo bên Đại Vi Tiểu liệu còn tôm hùm cầm tú không? Hôm nay mẹ với anh cả đi biển, liệu có bắt được con nào không nhỉ? Em tưởng tôm hùm cầm tú là nghêu hoa trên bãi biển hả? Muốn đào là có cả nắm chắc. Hôm qua anh bắt được một con,
Đều là nhờ bà mẫu tổ phù hộ cả. Có duyên mới gặp, không cầu mà được đâu. Vậy thôi, chúng ta cứ nên chăm chỉ, dựa vào đôi tay mà kiếm từng đồng vậy. Con thuyền tam bản đó đi biển rốt cuộc vẫn không an toàn. Sóng gió lớn một chút là chòng chành dữ dội. Hay là nhân lúc đang có tiền, mình đổi sang một con thuyền lớn hơn đi. Không vội, số tiền này nhìn thì nhiều đấy, nhưng muốn mua một con thuyền cho ra hồn. Mua thuyền buồm cũ lại lớn có khi còn chưa đủ tiền, còn thiếu xa lắm. Và lại giờ anh cũng không vội đổi thuyền. Khả năng bơi lội của chồng em mà em còn không biết sao. Hơn nữa, dù là dùng con thuyền nhỏ này, anh vẫn có thể kiếm được tiền như thường. Em tin không? Anh cứ bốc phét đi, xì. Lại không tin tưởng chồng mình rồi. Nếu không phải hôm nay đã muộn, thủy triều cũng bắt đầu dâng lên rồi, thì anh đã đưa em đi bãi rồi, đảm bảo cho em thu hoạch đầy xô, khiến em phải kinh ngạc. Cái miệng của anh ấy à, tài bốc phét còn giỏi hơn cả tài kiếm tiền. Anh còn có tài khác giỏi hơn nhiều. Tối nay có muốn thử một chút không? Đảm bảo sẽ khiến em hài lòng. Đi ra chỗ khác đi, chẳng đứng đắn gì cả. Vợ ơi, anh hơi mệt, để anh nằm lên giường chợp mắt một lát. Mấy tiếng nữa, tầm 3 đến 4 giờ chiều, em nhớ gọi anh dậy nhé. Nói xong anh liền vào phòng nằm xuống là ngủ ngay. Hơn 4 giờ chiều, Dương Tú đoán chừng thuyền của cha và mọi người sắp về rồi, liền bước vào phòng, ngồi xuống cạnh giường, nhẹ nhàng lay vai Lý Hữu. Hữu ơi, Hữu ơi, dậy đi, mau dậy đi. Cha và mọi người chắc sắp về bến rồi đấy. Hi hi, vợ ơi em không biết sao, đàn ông vừa mới ngủ dậy là hỏa khí lớn lắm đấy. Anh đừng có làm càn, cửa còn chưa đóng kìa. Chưa đóng thì thôi chứ sao, dù sao cửa viện chắc chắn đã đóng rồi, không có ai vào được đâu. Anh Ngạt, mau gọi chú dậy đi, cha cháu và mọi người về rồi kìa. Biết rồi, thím biết rồi anh Ngạn. Thím đang gọi chú của cháu đây, cháu cứ đợi thím ở ngoài sân một lát, thím ra ngay đây. Đã bảo ban ngày ban mặt đừng có táy máy rồi, mau dậy đi. Tôi và anh Ngạn ra bến tàu sen trước đã. Ái cha, nhẹ tay thôi, đừng có vặn eo anh mà. Vợ ơi, cuộc sống hạnh phúc của em đều trông cậy cả vào cái eo này đấy nhé. Đừng vội. Đến bến tàu, của nhiên thấy Lý Vĩ, chị dâu cả và mẹ đã dọn hết đồ trên thuyền. Xuống rồi, trên mặt đất chất đống 6 cái bao tải căng phồng. Lý Hữu vội vàng tiến lên giúp đỡ. Đợi đến khi bốc hết hải sản trên thuyền xuống, Lý Hữu đếm thử. Cha, tận 15 bao tải lớn luôn. Cuối cùng phải đẩy 3 xe ba gác về. 3 người chia 15 bao tải lên 3 chiếc xe, lắc lư kêu có két đầy về phía nhà cũ. Mọi người còn chẳng kịp uống hớp nước nào, lại bắt đầu tất bật phân loại đống hải sản này. Sò điệp, sò tộ, các loại ốc. Nhặt ra mấy con đã chết hoặc rỗng ruột. Một lát sau, Hữu này, con tôm hùm đó bán được bao nhiêu tiền? Dạ, lần này đúng là gặp may. Gặp đúng ông chủ lớn vừa biết xem hàng lại vừa có tiền. Có chút tiền trong tay thì đừng có tiêu xài hoang phí. Kiếm tiền chẳng dễ dàng gì đâu, phải tiết kiệm một chút. Sau này còn nhiều việc cần dùng đến tiền lắm. Vâng, con biết rồi. Cha à, nhưng mà... Đến tối, khi cả nhà quây quần bên mâm cơm, Lý Hữu mang mấy túi quà lớn nhỏ mà anh mua từ tỉnh thành ra hết, để chia cho mọi người. Lý Quang Hạo thấy tiêu tốn nhiều tiền như vậy, lại nhịn không được mà mắng cho một trận, bảo anh không biết lo toan cuộc sống. Thôi được rồi, ông bớt lời đi. Thằng Hưu cũng là có lòng tốt, kiếm được tiền là nghĩ ngay đến chuyện hiếu thảo với chúng ta. Nó mua đồ cho mình cũng là tấm lòng của nó thôi. Đúng thế, cha, lần này con cũng coi như kiếm được món hời nhỏ. Mua chút đồ biếu mọi người không phải là lẽ đương nhiên sao? Với lại cũng chẳng đáng bao nhiêu tiền đâu. Thôi được rồi. Ăn cơm thôi, ai cũng đói rồi, bận rộn tới tận giờ này. Mọi người của thực đều đã đói bụng. Mọi người lần lượt bưng bát lên vùi đầu vào ăn. Cha mẹ, vậy mở đại vi tiều. Hôm nay mọi người đào được bao nhiêu? Ngày mai có tiếp tục đi đào nữa không? Hôm nay đào hăng lắm, ước chừng trên bãi đá chẳng còn lại đến một nửa. Ngày mai đào nốt một ngày nữa chắc là xong thôi. Ngày mai con có đi cùng tụi ta không? Thôi, con không đi đâu. Mấy cái lưới của con thả dưới biển cũng một ngày một đêm rồi. Sáng sớm mai con phải đi thu lưới cái đã. Buổi chiều con ở nhà kiểm tra lại mống lưới vừa thu về. Cái nào cần vá thì vá, cái nào cần giặt thì giặt. Thật ra kế hoạch thực sự của anh vào ngày mai
là đi kiểm chứng thông tin tình báo mới từ hệ thống về bãi tiểu sa tiều trong vũng chiều ở đó. Có tin tức về việc Sò Quý Phi xuất hiện cực nhiều. Con tự có tính toán là tốt rồi. Mấy ngày này mẹ con đang bận đào vẹm ở Đại Vi Tiều nên chưa có thời gian đan lưới mới. Nếu con thấy thiếu lưới dùng thì có thể tự ra cửa hàng ngư cụ ngoài bến tàu, mua vài cái lưới lồng có sẵn. Mua bán cái gì chứ, lãng phí tiền bạc. Ngày mai mẹ có thể đào hết chỗ vẹm còn lại. Ở Đại Vi Tiều rồi, bắt đầu từ ngày mốt, mẹ với chị dâu con sẽ ở nhà tập trung cho anh Hữu đan lưới. Dù sao bây giờ anh Hữu đang dùng thuyền tam bản, một lần cũng chẳng chở được bao nhiêu lưới. Không vội gì 1-2 ngày này. Được rồi, vậy thì nghe lời mẹ con đi. Nhưng nếu con cần dùng gấp, ở nhà vẫn còn mấy dây câu, con có thể lấy dùng trước. Dạ cha, con biết rồi. Sau bữa cơm, Lý Hữu ở lại, giúp mọi người trong nhà phân lại chỗ vẹm, vừa đào về để xử lý ổn thỏa, cho đến khi làm xong hết, mới đội màn đêm trở về nhà mình. Trong phòng ngủ yên tĩnh vô cùng, chỉ có thể nghe thấy tiếng thở đều đặn. Lý Hữu loay hoay vài cái đã cởi sạch đồ trên người. Anh lần mò trong bóng tối, nhẹ chân nhẹ tay leo lên giường, rồi nằm xuống bên cạnh giường Tú. Tú ơi, Tú à, em ngủ chưa? Ngủ chưa? Sắp ngủ rồi. Sắp ngủ thì tức là vẫn chưa ngủ rồi. Nói rồi tay của anh bắt đầu không thành thật mà mần mò trên người Dương Tú. Dậy đi, đừng đắn chút coi. Ngủ mau đi. Không phải mai anh còn phải dậy sớm đi biển sao? Ai bảo mai phải dậy sớm chứ? Mai anh định ra chỗ tiểu sa tiểu dạo một vòng trước. Không cần sớm thế đâu. Hơn nữa chiều nay ngủ nhiều quá rồi. Giờ tinh thần đang sảng khoái lắm. Phải vận động chút mới ngủ được. Đừng quậy nữa, muộn thế này rồi. Hôm nay anh chạy lên tỉnh một chuyến, lại còn giúp gia đình làm việc nữa. Không mệt sao? Không mệt chút nào. Đã bảo là chiều nay ngủ đủ rồi mà. Bây giờ ấy hả? Phải vận động cho mệt mới ngủ được. Thế cũng không được đâu. Đang mang thai mà. Phải cẩn thận một chút. Không sao đâu. Vợ à, em qua giai đoạn 3 tháng đầu nguy hiểm lâu rồi. Anh hỏi bác sĩ rồi. Giờ là có thể làm chuyện đó rồi. Chỉ cần cẩn thận một chút, động tác nhẹ nhàng là được. Nếu em thấy nằm ngửa không thoải mái, nằm nghiêng cũng được mà. Hoặc là em chủ động đi. Cút đi, mơ đẹp nhỉ. Thế mai anh phải đồng ý cho em đi cùng đấy. Em cũng muốn ra tiểu sa tiểu xem thử. Đi cho khuây khỏa, được được. Không vấn đề, mai đưa em đi. Buông tay ra mau đi. Vậy anh nhanh một chút đi. Chuyện này sao mà nhanh được chứ? Phải đảm bảo chất lượng mới được. Ngày hôm sau Lý Hưu vẫn chưa ngủ dậy, đã thấy tiểu than cầu ở ngoài sân léo nhéo, bằng cái giọng phấn khích tột độ làm anh tỉnh giấc. Ui da, mau dậy thôi chú ơi. Mặt trời chiều đến mông rồi kìa. Hôm qua chẳng phải đã hứa là hôm nay đưa cháu qua tiểu sa tiểu xem thử sao? Lý Hưu bất lực, đành lề mề bò dậy, đi ra sân nhìn một cái. Cha, đủ cả bộ đồ nghề thảo hải, sảng nhỏ, cào nhỏ, số nước, rồi cả vợt lưới nữa. Tất cả đã được xếp ngăn nắp hết rồi. Lý Hữu dắt theo Dương Tú và cậu nhóc tiểu than cầu vốn đã chẳng thể chờ đợi thêm. Một đoàn 3 người đi về phía bãi cát gần tiểu sa tiều. Hôm nay là ngày gì thế nhỉ? Trên bãi cát sao mà đông người thế này? Em là mấy bà, mấy thím trên thị trấn và mấy làng lân cận, ai rảnh rỗi cũng đều chạy ra đây thảo hải rồi. Anh không biết sao? Biết cái gì cơ? Hôm nay là ngày nước dòng đại triều mà. Đại triều rút thì mực nước xuống thấp nhất, lộ ra diện tích bãi bồi lớn nhất, nên đào được nhiều đồ lắm. Vì thế người đến thảo hải chắc chắn là cực kỳ đông rồi. À, thì ra là vậy. Trách không được đông người như vậy. Chú ơi, thím ơi, mau nhìn kìa, cháu thấy chú Cường rồi. Hôm nay chú ấy cũng đi thảo hải kìa. Anh Hữu, sao giờ này cậu mới tới thế? Mấy ngày nay tôi chẳng thấy mặt cậu đâu. Nghe nói dạo này cậu khá lắm nha. Sắm được con thuyền nhỏ, mấy hôm trước còn bắt được con cá mú đỏ lớn. Còn nữa, nghe bảo mấy người còn vớt được cái thiết bị lặn không người lái gì đó. Đỉnh thật đấy người anh em. Ha ha anh Cường, toàn là may mắn thôi. Chỉ là vận may tốt thôi mà. Lý Hữu vội vàng đưa Dương Tú và tiểu than cầu đi về phía vị trí cụ thể mà hệ thống tình báo đã chỉ dẫn. Nhưng khi họ đến gần khu vực chiều Tây Câu thì phát hiện ở tiểu sa tiểu cũng có không ít người. Chú ơi, thím ơi, cháu đào được đồ rồi. Hình như là vỏ sò. Có phải sò hoa không? Đây không phải sò hoa đâu. Anh Ngạn, cháu nhặt được cái gì thế này? Sao trông nó đẹp thế nhỉ?
Anh Hữu nhìn này, cái vỏ sò này đẹp quá. Lần đầu em thấy cái nào đẹp thế này luôn. Đẹp thật. Đẹp quá, ái chà. Đây là loại sò gì vậy? Anh có biết không? Nói khẽ thôi vợ. Cái này gọi là sò quý phi, là một loại sò rất có giá trị đấy. Với kích cỡ này và chất lượng như thế này, ở trên thị trường bán rẻ cũng được hơn 10 đồng một cân. Đắt thế á? Hơn 10 đồng một cân cơ à? Thế này bằng cả chục cân vẹn xanh rồi. Chắc chắn luôn. Anh Ngạn đúng là may mắn thật. Chỉ chạy loanh quanh trên bãi cát một lát mà cũng tìm được một con sò quý phi. Khởi đầu thuận lợi quá. Tất nhiên rồi, cháu là giỏi nhất mà. Đúng, anh Ngạn nhà mình giỏi nhất. Anh Ngạn tự đào được thì cứ giữ lấy. Lát nữa bảo chú cháu mang đi bán. Tiền kiếm được thì cháu giữ lấy mà tiêu vặt. Ái cha, nếu sò quý phi đáng giá như vậy thì chúng ta còn đợi gì nữa? Mau đào thôi nào. Tú, em đừng vội. Thế này đi, em dắt anh Ngạn theo. Cứ tìm ở khu vực bãi chiều gần bờ này. Tập trung tìm mấy cái lỗ nhỏ, đường kính tầm nửa cm ấy. Sò quý phi nằm không sâu đâu, dễ đào lắm. Nhưng phải chú ý là vỏ nó mỏng và giòn lắm. Lúc đào động tác phải thật nhẹ tay. Với lại lúc hai người đào, đừng để người khác nhìn thấy ngay là mình đào được đồ quý giá. Của cải không nên để lộ, biết chưa? Dạ vâng. Em hiểu rồi, anh yên tâm. Đào được thật rồi này. Dương Tú ở bên này vừa mới đào được 2 con sò quý phi thì phát hiện cách đó không xa có một cái lỗ lớn đường kính khoảng 1 cm. Hơn nữa đúng như Lý Hưu đã nói, ở phần mép của cái lỗ này đang có một dòng nước nhỏ gì chậm rãi ra ngoài. Hàng xịn rồi, cô lập tức làm theo cách Lý Hữu dạy. Đầu tiên dùng sảnh nhỏ bới một ít cát ở bên cạnh, sau đó bỏ dụng cụ xuống, trực tiếp dùng tay cẩn thận đào lên. Phát tài rồi, lần này phát tài thật rồi. Chưa đầy 1 tiếng rưỡi, trong xô nước của Dương Tú đã đựng được hơn nửa xô chiến lợi phẩm. Nhìn Lý Hữu vẫn đang ở giữa rãnh chiều, bận rộn đào bới. Cái xô cỡ lớn nhất mà Lý Hữu mang theo lúc này đã được lấp đầy ắp. Thím ơi, thím nhìn chú Út đào được nhiều chưa kìa. Hôm nay chúng ta phát tài rồi. Phát tài rồi Ngạn à. Hôm nay chú Út dẫn chúng ta đến đây đào được nhiều sò quý phi đáng tiền thế này. Chuyện này sau khi về nhà cháu có thể đừng kể với người khác vội không? Thím cứ yên tâm, cháu hiểu mà. Việc này liên quan đến việc ta có kiếm được thêm tiền không. Cháu nhất định sẽ giữ kín như bưng. Ngạn này, bây giờ thím giao cho cháu một nhiệm vụ quan trọng. Thím nói đi à. Cháu hứa sẽ hoàn thành. Bây giờ cháu chạy ngay về nhà đi, đến góc phòng khách nhà thím, lấy 2 cái bao tải rỗng qua đây. Chúng ta phải dùng bao tải để đựng chỗ sò quý phi này. Như vậy dễ mang đi, mà cũng không dễ bị người ta nhìn thấy. Nhớ là đi nhanh về nhanh nhé. Trên đường đừng nói với ai là chúng ta đi đâu nhé. Biết chưa? Dạ hiểu rồi. Thím ơi, cháu đi ngay đây. Cháu sẽ quay lại ngay. Anh Tú, thằng Ngạn đâu rồi? Mới có chớp mắt một cái, nó đã chạy đi đâu rồi? Anh thấy xô của em cũng đầy rồi kìa. Mấy cái xô mình mang tới không đủ được rồi. Anh bảo thằng Ngạn chạy về nhà một chuyến, lấy 2 cái bao tải không qua đây, để dùng bao tải mà đựng. Hóa ra là vậy. Lý Hữu ngẩng đầu nhìn sắc trời. Mặt trời đã lên cao lắm rồi. Ánh nắng bắt đầu trở nên hơi gay gắt. Anh lại nhìn về phía mặt biển. Thủy triều đã bắt đầu dâng lên rõ rệt. Mực nước trong vũng đá cũng đang dâng cao dần. Anh Tú này, giờ nắng lên rồi. Nước cũng bắt đầu dâng rồi. Đợi anh Ngạn mang bao tải quay lại, em cứ dẫn nó về nhà trước đi. Về nấu cơm trưa, anh còn muốn đào ở đây thêm lát nữa, tranh thủ lúc nước chưa dâng lên hết. Được rồi, vậy chỗ sò quý phi này anh mang về thế nào? Xô mang về đã đầy hết rồi. Bao tải lại to như thế, một mình anh có xách nổi không? Có cách rồi. Chẳng phải anh Ngạn sắp mang 2 cái bao tải tới sao? Em về nhà đợi khoảng chừng 1 tiếng sau.
lại bảo anh Ngạn chạy qua một chuyến, mang cho anh cái đòn gánh qua đây. Đến lúc đó, anh bỏ 2 bao tải sò quý phi vào đòn gánh, rồi gánh thẳng về luôn. Mê mơ, nói cũng đúng. Vậy anh ở đây một mình cẩn thận đấy. Nước dâng nhanh lắm. Thấy không ổn thì phải lên ngay nhé. Yên tâm đi, anh biết chừng mực mà. Anh Ngạn mang bao tải tới rồi, tốt quá. Anh Ngạn thật giỏi. Vậy bọn em về trước đây. Anh để ý thời gian đấy. Đừng đào lâu quá, được. Mọi người đi đường cẩn thận nhé. Anh Ngạn, quăng cái thanh sắt dài trong tay cháu xuống cho chú. Trên đường về nhớ trông chừng thím của cháu. Đừng để thím ấy đi nhanh quá. Chú ý an toàn. Cháu biết rồi chú. Tiểu Thang Cầu đón lấy cái xô đựng mớ hải sản hỗn hợp. Trong tay Dương Tú dùng để che mắt, mỗi tay xách một cái. Hai người bắt đầu đi về phía làng. Nhưng họ vừa mới rời khỏi rạch nước bãi chiều, đi đến chỗ khá thoáng trên bãi cát, thì thấy mấy bà thím hàng xóm quen thuộc đang rủ nhau đi về. Anh Tú, đợi bọn thím với. Đúng đó Tú ơi, đi cùng cho vui. Trên đường có bạn nói chuyện cho đỡ buồn. Sáng nay thím chẳng phải thấy anh Hữu đi ra biển cùng mọi người sao? Sao không thấy nó về cùng cháu thế? Anh Ngạn, mau lên. Cháu xách mấy con sò quý phi tự mình đào được. Chạy nhanh về nhà trước đi. Nhớ cởi áo ra che lên cái thùng. Trên đường ai hỏi trong thùng có gì, hay muốn xem thì cũng đừng có đồng ý. Cứ bảo là không có gì đâu, rồi mau chạy về nhà. Anh Tú, cái đứa vừa chạy vụt qua đó là thằng Ngạn nhà anh cả cháu hả? Dạ vâng thím Chu. Đúng là anh Ngạn, mà nó chạy gì thế? Như bị chó đuổi ấy. Bọn thím có ăn thịt nó đâu mà sợ. Chẳng phải phim hoạt hình trên TV anh em xe đua sắp chiếu rồi sao? Nó vội chạy về xem hoạt hình đấy ạ. Thằng bé này mê tít thỏ lò luôn. Thằng cháu nội nhà thím cũng thế. Cứ đi học về là chẳng chịu làm bài tập, chỉ biết ông khư khư cái tivi xem hoạt hình. Nói mãi mà nó chẳng nghe. Mấy đứa trẻ danh này đứa nào chẳng vậy. Tú ơi, hôm nay đi thảo hải đào được gì ngon không? Thu hoạch thế nào rồi? Ôi, thím đừng nhắc tới nữa. Chẳng đào được thứ gì ra hồn cả. Toàn mấy loại ốc tạp chẳng đáng tiền. Quá nhỏ, với lại một ít ngao hoa thôi. Cả buổi sáng công cốc rồi. Ái cha, thu hoạch thế này thì hơi hẻo thật. Nhưng mấy con ngao hoa này to đấy chứ. Trông cũng béo mầm. Sao tỏi hay nấu canh chắc ngọt nước lắm đây. Ngọt thì có ích gì đâu thím. Ngao hoa này bán chẳng được bao nhiêu tiền. Vẫn là các thím giỏi hơn, biết đi đâu để tìm hàng giá trị. Mấy người cứ thế vừa trò chuyện vừa đi về. Suốt dọc đường, liên tục có hàng xóm rẽ sang đường khác để về nhà. Người đi cùng ngày càng ít dần. Đi đến cuối cùng, chỉ còn lại Dương Tú và thím Chu. Hai người vẫn đi cùng một con đường. Tú à, cháu nói thật với thím đi. Có phải thằng Hữu ở bên phía Tiểu Sa Tiều phát hiện ra chỗ nào ngon lắm phải không? Sáng sớm rõ ràng thím thấy 3 người nhà cháu đều đi về hướng bên đó mà. Giờ thằng Hữu vẫn chưa về. Lúc thằng Danh con Ngạn chạy về, con lấy quần áo che kín cái xô nữa. Có phải là đào được món gì giá trị lắm không? Ôi thím Chu của cháu ơi, thím lại nghĩ đi đâu rồi? Bãi biển quanh vùng mình đây. Ngóc ngách bãi đá nào mà chẳng bị người ta lật tung lên 800 lần rồi. Đâu còn thứ gì tốt chưa bị phát hiện. Mà đứng đó chờ chúng cháu chứ. Còn về phần nhà cháu, anh ấy vừa đến bãi cát chưa bao lâu đã bảo là muốn đi chỗ khác dạo vòng quanh rồi. Còn cái thằng bé Ngạn đó, thuần túy là do bãi cát nắng quá chịu không nổi. Nắng lên một cái là kêu nóng, nên nó tự mình chạy về trước thôi. Tú ơi cháu cứ yên tâm, thím chỉ tò mò thôi. Hỏi bâng quơ vài câu vậy mà, chứ thím không đi rêu rao khắp nơi đâu. Ôi thím ơi, chuyện này có gì mà phải rêu rao cơ chứ. Thực sự là không đào được món gì tốt đâu. Nếu có thì cháu còn giấu thím làm gì. Thôi được rồi, đi thôi. Về nhà thôi, đám trẻ thời này ấy mà. Đứa nào đứa nấy tâm cơ nhiều như lỗ sàng vậy. Chẳng có đứa nào thật thà cả. Sau khi Dương Tú và Tiểu Thang Cầu rời đi, Lý Hữu lại tranh thủ thời gian. Trong lúc nước biển đang dần dâng cao, cuối người mò mẫm lại đào thêm được hơn nửa xô sò quý phi.
cho đến khi thủy triều dâng lên hẳn, ngập cả bắp chân anh. Nước biển vẫn đục khiến anh không còn nhìn rõ bùn cát nữa, những lỗ thở nhỏ đặc trưng dưới lớp cát. Anh mới đành phải dừng lại. Nghỉ ngơi một lát, anh dập tắt điếu thuốc, bắt đầu dọn dẹp chiến lợi phẩm. Chú lại đào được nhiều sò quý phi thế này à? Lợi hại quá đi. Trời đất, anh Ngạn, cháu tới từ lúc nào thế? Như ma nhát vậy, chẳng nghe tiếng động gì cả. Ha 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 ha, cháu mới tới mà chú út. Cháu giỏi không nào? Được rồi, cháu là giỏi nhất. Đưa đòn gánh cho chú đi. Chúng ta phải về nhà thôi. Đi thôi, về nhà nào. Hai chú cháu cuối cùng cũng về đến nhà, đặt đòn gánh và túi đay xuống. Sau khi em và anh Ngạn về trước, anh không lẽ lại đào thêm được đầy một xô lớn sao? Còn hơn thế nữa đấy. Ước chừng còn nhiều hơn một xô đầy một chút. Khoảng thời gian trước khi thủy triều lên, hiệu suất cũng khá cao. Đống sò quý phi này lát nữa chúng ta phân loại trước. Chiều nay đợi anh ra khơi thu lưới lồng về, rồi mới mang đi bán một thể. Bán cho ai? Chú Hữu Tài ạ? Không, lần này anh không định bán cho Vương Hữu Tài. Anh định ra từ lầu Phù Thái trên thị trấn hỏi thử, xem họ có cần mấy con sò quý phi này không? Giá cả thế nào? Được, anh cứ quyết định đi. Chuyện này anh hiểu biết hơn em. Dương Tú đã nhanh thoăn thoắt mang ra 2 cái chậu giặt lớn và 3 cái ghế đầu nhỏ, chuẩn bị bắt đầu phân loại. Lý Hưu thấy vậy, bèn đổ hết số sò quý phi trong túi đay vào hết trong chậu lớn. Sau đó lại đi lấy thêm một cái túi đay trống, dặn sơ qua Dương Tú và Tiểu Than Cầu cách phân loại sò quý phi theo kích cỡ và hình thức bên ngoài. Nhặt mấy con đã đăng xuất hay bị vỡ vỏ ra. Ái cha, thứ này gọi là sò quý phi. Có phải là chữ quý phi trong vị quý phi nương nương trên phim không? Tại sao loài sò này lại có cái tên đó nhỉ? Nó có liên quan gì đến quý phi sao? Anh xem, cái vỏ trắng nõn và dài như thế này này, nhìn có giống như trong phim truyền hình không? Mấy ngón tay búp sen của các vị quý phi nương nương trong cung được chăm sóc cực kỳ tốt. Còn về việc tại sao nó lại gọi là sò quý phi, nguồn gốc cụ thể anh cũng không rõ lắm. Có lẽ là vì vẻ ngoài đẹp mắt, thịt lại trắng nõn à, giống như ngón tay hay làn da của quý phi vậy. Ồ, ra là thế. 7 con nhỏ này chúng ta giữ lại không bán nữa. Đợi chiều nay mẹ về thì đưa cho mẹ, để mẹ dùng mấy con sò quý phi này nấu canh, hoặc là hấp với trứng, đảm bảo tươi ngon đến mức rụng cả lông mày. Đến tận cuống lưới cũng phải run lên. Giữ lại nhiều thế sao? Để lại 1-2 con thôi. Thứ này đắt đỏ lắm đấy. Ôi vợ ơi, cái này em không hiểu rồi. Thứ này ấy, những năm 70-80 cũng giống như cá hoa ca, đầy rẫy ngoài bãi bồi, chẳng bán được giá. Nhưng mấy năm nay món này còn được đưa vào quốc yến, trở thành món đại khách nước ngoài, danh tiếng lừng lẫy. Giá cả mới tăng vọt lên như thế. Chúng ta vất vả đào cả buổi sáng, nhà mình giữ vài con ăn thử thì có gì quá đáng đâu. Chỉ có anh là nhiều lý lẽ. Được rồi, mấy con anh chọn ra thì cứ giữ lại, đợi tối mẹ về mẹ nấu. Mau làm việc đi. Hi Hi vẫn là vợ tốt với anh nhất. Công việc phân loại tiến hành được một nửa, Lý Hưu thấy thời gian không còn sớm, liền bảo Dương Tú đi nấu cơm trưa. Tiểu Than Cầu thì háo hức chạy đi lấy chiếc xe đua 4 bánh Lý Hữu mua cho hôm qua, chơi đùa vui vẻ ở trong sân. Con giả làm tiếng động cơ xe đua. Lý Hữu lại ra bến tàu một chuyến, đến chỗ bà lão hay bán cá tạp, mua 2-3 cân cá tạp rẻ tiền. Chỗ cá này một phần có thể băm nhỏ làm mồi, phần khác có thể thả vào lưới lồng làm mồi nhử. Ăn xong bữa trưa Lý Hữu xách xô nước, đeo túi đồ lên lưng, rồi vội vã chạy thẳng ra bến tàu. Ơ kìa, cái phao to tướng của mình đâu mất tiêu rồi. Mẹ kiếp, một tấm lưới dây dài thế này mà không thấy đâu nữa. Anh quay máy đuôi tôm, hướng về một phía khác, nơi anh đặt lưới lồng. Gần hòn đảo cô độc chỗ đặt lồng tôm qua, chạy về phía ngách tây, hy vọng đống lưới lồng đó không sao. Có hàng rồi, lại còn là hàng khủng nữa. Ồ, nhiều tôm tít thế này. Anh lập tức kéo tấm lưới lồng thứ 2 lên. Tấm lưới này kéo lên, bên trong vẫn chủ yếu là tôm tít, nhưng có thêm một con cá vượt biển. Chỉ tiếc là
Con cá vực này đã đăng xuất từ lâu rồi. Lý Hữu chỉ biết thở dài tiếc nuối, cỡ nó ra khỏi mắt lưới, rồi ném trở lại biển. Đợi đến khi anh thu hết 5 tấm lưới lồng, mặc dù tổng thu hoạch vẫn là tôm tít chiếm đa số, chắc cũng phải tầm chục ký, nhưng tôm he cũng được hơn 2 ký. Ngoài ra còn có 8 con quạ xanh, cùng một số loại cá tạp linh tinh. Trúng mánh rồi, mẻ lưới lồng này thực sự thắng lớn. Thả xong toàn bộ lưới lồng, Lý Hữu không vội đi thu ngay đống lồng qua lồng tôm đang đặt ở phía không xa. Anh kiểm tra kỹ một lượt, nhưng tấm lưới lồng vừa thu về, trên thân của vài tấm lưới lồng xuất hiện vài lỗ thủng nhỏ, xem ra phải vá lại thì mới dùng được. Lý Hữu xếp gọn 5 tấm lưới lồng để ở phía mũi thuyền, định bụng sau khi mang về nhờ Dương Tú và giúp mấy lỗ thủng đó. Lúc này Lý Hữu mới điều khiển con thuyền nhỏ hướng về vị trí đặt lồng qua và lồng tôm. Thu hoạch từ lồng qua và lồng tôm cũng rất khá, lồng nào cũng ít nhiều có hàng. Đặt lồng qua và lồng tôm lại vị trí cũ. Sau khi đã cố định chắc chắn, Lý Hữu quyết định đổi chỗ để thử cái cần câu mới tậu của mình. Câu cá mà không xả mồi thì chẳng câu được bao nhiêu đâu. Tôi bám biển để mưu sinh, cứ phải giật được cả cái đã, không thì nó chạy mất, vừa hụt cá vừa tốn mồi. Ồ hố, tới rồi. Dính rồi, anh ấy trụ vững người, bắt đầu thực hiện nhịp nhàng việc thu dây và nhả dây, từ từ kéo nó lên mặt nước.